Kịch Trung Review kính chào quý vị. Dấu ấn này đã 7 năm rồi, sao vẫn chưa biến mất? Cô là ai? Tôi đã trúng cổ độc. Cứu tôi với. Con trai con gái Miêu Cương, cả đời chỉ chung thủy với một người bạn đời. Tôi là của anh cũng là của tôi. Bảo Bảo, mẹ hứa với con nhất định sẽ tìm được ba của con. Nhưng tiền của chúng ta sắp tiêu hết rồi. Nếu không kiếm tiền nữa, ai mẹ con mình sẽ phải ngủ ngoài đường mất. Mẹ ơi, làm sao mới kiếm được tiền? Bảo Bảo, mắt con có thể nhìn thấu tương lai. Mau giúp mẹ tìm một tên oan gia lắm tiền đi. Chúng ta nghĩ cách kiếm tiền của hắn. Được thôi. Mẹ ơi, hắn chính là tên oan gia lắm tiền. Tuyệt quá, chúng ta sẽ kiếm tiền của hắn. Là họ đang nói chuyện sao? Cô là người Miêu Cương. Đúng vậy, chúng ta có phải đã từng gặp nhau ở đâu không? Anh đẹp trai, anh nhận nhầm người rồi. Xem ra cô gái Miêu Cương 7 năm trước không phải là cô ấy. Vụ làm ăn cô vừa nói là gì? Anh đẹp trai, tôi thấy anh trông khá yếu đuối đấy. Có cần vệ sĩ không? Tôi cũng biết xem phong thủy đấy. Hoặc là anh có bệnh gì không? Tôi còn là thần y nữa. Xin lỗi, tôi đang vội. Nếu thật sự không được tôi xem bói cho anh cũng được mà. Mẹ không cần đuổi theo đâu. Chú này sắp gặp tai nạn xe rồi. Chúng ta đưa chú ấy đến bệnh viện. Như vậy sẽ kiếm được tiền của chú ấy. Tốt quá, tên này lạnh lùng kiêu ngạo như vậy. Đến lúc đó phải chém hắn một khoản thật đậm. Các người đang thì thầm gì đấy? Chúng tôi không nói gì cả. Mẹ ơi, 5 phút nữa chú này sẽ gặp tai nạn xe. Tốt quá, ở ngã tư này hắn phớt lờ chúng ta. Đến ngã tư tiếp theo khiến hắn không với tới được. Đi, chúng ta đến ngã tư tiếp theo đợi hắn. Kỳ lạ thật, hình như tôi có thể nghe được tiếng lòng của họ. Mẹ ơi, chú này hình như có thể nghe được tiếng lòng của chúng ta. Không thể nào đâu, Bảo Bảo, trừ khi ông ấy có quan hệ huyết thống với con. Vậy thì chú ấy, chẳng lẽ chú ấy là ba của con sao? Bảo Bảo, con không thể cứ thấy một chú đẹp trai là lại muốn kết hôn ngay được. Chúng ta là con cháu Miêu Cương, nhất định phải sống thật thiết thực. Mẹ nói đúng, chúng ta chỉ lấy tiền của chú ấy thôi. Bảo bối của mẹ thông minh quá. Năm phút nữa mẹ. Chú này sẽ gặp tai nạn xe. Không phải thật sự sẽ xảy ra tai nạn xe đấy chứ. Vài tên lừa đảo giang hồ, tôi mà tin các người thì có mà lạ. Mẹ, cứu người đi. Các người rốt cuộc là ai? Tôi tên là Vân Vãn Vãn. Đã cứu anh, ít nhất cũng phải trả 10 vạn tệ đó nhé. Này, tỉnh lại đi. Mẹ, chú ngốc này cho bao nhiêu tiền? Mẹ chỉ đòi chú ấy 10 vạn tệ thôi. Thế là chú ấy ngất xỉu luôn. Là mẹ đòi nhiều quá sao? Chắc chắn là nhiều rồi. Sư Gia Gia bảo con chạy quanh Thiên Sơn 100.000 vòng. Suýt nữa mệt chết con. Sao có thể giống nhau được? Cứu tôi.
Đừng. Được rồi, không sao rồi, không sao rồi. Cô này, cô cứu tôi, đúng là vậy, nhưng xin cô đừng có bất cứ ý đồ không đứng đắn nào với tôi. Anh bị bệnh à? Đừng tưởng đẹp trai là có thể quỵt nợ. 100.000 tệ, đưa tiền đây. Anh sao vậy? Sao anh cũng nhập viện rồi? Bị tai nạn xe thôi, chuyện nhỏ ấy mà. Tai nạn xe mà còn là chuyện nhỏ. Anh xuống giường làm gì? Anh không sao rồi. Mà này, mẹ đâu? Mẹ thế nào rồi? Mẹ ở phòng bên cạnh, chúng ta qua đó đi. Bảo, theo sát, đừng để tên oan đại đầu này chạy mất. Vâng ạ. Mẹ không sao chứ? Mẹ e là sắp không xong rồi. Trước khi chết, nguyện vọng lớn nhất của mẹ là được nhìn con yên bề gia thất. Mẹ thấy cô gái Hữu Dung này khá tốt. Anh Minh Tu. Mẹ à, bà mẹ chồng này đang giả bệnh. Bà ấy chẳng sao cả. Không thể nào, đau đến mức toát mồ hôi rồi. Có thể là giả vờ sao? Ai đang nói vậy? Đi ơi, có ai nói gì đâu à? Chuyện gì vậy? Hình như em có thể nghe thấy tiếng lòng của hai mẹ con họ. Em cũng nghe thấy sao? Nghe thấy. Anh, chuyện này là sao vậy? Anh cũng không biết. Mẹ à, bà mẹ chồng này còn một tay đang ở trong chăn déo đùi mình. Thao tác gì thế này? Tự chuốc khổ vào thân. Mẹ. Minh Tu, mẹ cũng bất đắc dĩ. Mới phải làm vậy mà, con sắp 30 tuổi rồi. Vậy con không sốt ruột à? Mẹ thì sốt ruột lắm. Hơn nữa mẹ còn nghe nói, đàn ông mà quá 30 tuổi, đám nòng nọc sẽ không còn hoạt bát nữa. Nòng nọc của con mà không còn hoạt bát thì con còn sinh em bé kiểu gì được chứ? Ôi, anh Minh Tu à, Đi cũng chỉ có ý tốt thôi mà, đừng giận gì. Muốn trách thì cứ trách em đi. Trà xanh ở đâu chui ra vậy? Mami ơi, trà xanh là gì vậy? Là cái trên mạng ấy. Anh à, em chỉ biết thương anh thôi. Ai mẹ con này cũng thú vị thật đấy. Mẹ, sau này con sẽ kết hôn. Chuyện này mẹ đừng lo nữa. Minh Tu, con có thể không nghe lời mẹ, nhưng lời ông nội thì con vẫn phải nghe chứ. Mẹ mặc kệ đấy nhé. Chiều nay ông nội sẽ tới đấy. Đến lúc đó cứ chờ ông mắng con nhé. Mẹ không sao là tốt rồi. Xuất viện sớm nhé. Công ty còn việc. Con đi trước đây. Ôi, cái đứa này, Bảo, đi thôi. Ai người này, một lớn một nhỏ, là ai vậy? Mẹ à, người này là chủ nợ của anh trai con. Vân Vãn Giảng, chẳng phải cô chỉ muốn tiền thôi sao? Đúng vậy, đưa tiền đi. Tôi sẽ trả thêm cho cô 100.000 đi đăng ký kết hôn với tôi. Đã đăng ký kết hôn rồi, khi nào ly hôn? Đợi đối phó xong với ông nội tôi thì sẽ ly hôn. Nói lời phải giữ lời, nếu không tôi sẽ kiện anh lừa hôn tôi. Lừa hôn cô ư? Phiền cô làm rõ đi. Tôi là tổng giám đốc tập đoàn Lục Thị. Đây là cuộc hôn nhân đầu tiên của tôi. Hôn nhân đầu tiên thì sao? Tôi cũng là kết hôn lần đầu. Kết hôn lần đầu mà cô đã có con. Kết hôn lần đầu có con thì sao? Chẳng phải vì quá nhiều tên đàn ông tồi như anh sao? Lừa phụ nữ xong rồi lại không chịu trách nhiệm. Thứ nhất, tôi không phải đàn ông tồi. Thứ hai, tôi đâu có lừa cô. Được, vậy anh không lừa người. Anh đưa tiền đi. Cứu anh, 100.000 đăng ký kết hôn. 100.000 tổng cộng 200.000. Trong thẻ này có 500.000. 500.000. Cái này, thế này thì ngại quá. 500.000 này tính là tiền đặt cọc. Đợi sau khi lo xong chuyện với ông nội tôi sẽ đưa thêm cho cô 500.000 coi như tiền bồi thường ly hôn. Thật sao? Tuyệt quá. Ông chủ thật hào phóng. Mami, mẹ là thánh nữ miêu cương danh giá mà. Vậy mà chỉ vì 1 triệu đã bán mình rồi. Khuôn mặt đó thật sự rất giống. Lẽ nào thật sự là cô ấy? Nếu cô ấy có thể nhìn thấy dấu ấn, có lẽ có thể xác minh thật giả. Này, người kia, bé cưng, con phải nhớ kỹ nhé. Những khổ đau trên thế gian này vốn không khó để chấp nhận. Cứ đưa tiền là được. Mami, con không hiểu. Con nghĩ xem, chú này vừa ngốc vừa nhiều tiền. Nếu chúng ta không lừa chú ấy thì cũng sẽ có người khác lừa chú ấy. Thay vì để người khác lừa, chi bằng chúng ta lừa chú ấy. Còn nữa, thời buổi này, tuyên truyền chống lừa đảo được làm tốt quá. Kẻ ngốc càng lừa càng ít đi. Khó khăn lắm mới tóm được một con mồi. Nhất định phải moi tiền của hắn cho đáng. Vậy bao giờ mẹ dẫn con đi tìm ba? Cứ chờ đi, đợi kiếm đủ tiền của hắn, mẹ sẽ đưa con đi tìm ba. Hóa ra cô ấy đã có chồng rồi. Lục Minh Tu à,
Con gái người ta lớn đến thế rồi, anh đừng mơ mộng nữa. Cô ấy chỉ định lừa tiền của anh thôi. Giảng vãng, 7 năm trước. Cái gì 7 năm trước? Tôi nói này, Lục Minh Tu, anh còn biết xấu hổ không vậy? Đây là giữa đường phố đấy, bên cạnh còn có trẻ con nữa, mà anh còn ở đây uốn éo làm dáng, khoe mẽ lẳng lơ, đúng là đồ trơ trẽn, không phải đâu. Giảng vãng, tôi chỉ muốn cô, tôi thấy rồi. Cơ nhị đầu cánh tay to thật đấy. Ai là trao cho anh một giải thưởng nhé. Xem ra cô ấy không phải là người phụ nữ 7 năm trước. Xin lỗi nhé, là tôi nhận nhầm người. Đừng nói nữa, thằng nhóc này đúng là... Xe ngài cần đây, tổng giám đốc. Lên xe đi. Lên xe nào. Mẹ mau lên đi. Được. Này, tôi bảo cô lên xe, chứ không bảo cô leo lên nóc xe. Xin lỗi nhé. Bình thường chúng tôi đều ngồi pháp khí ra ngoài. Quen rồi. Tổng giám đốc, ngài tìm ở đâu ra cặp nhà quê này vậy? Bà bốn mắt, bà nói ai là nhà quê hả? Nói cô đấy, đồ nhà quê, chưa từng thấy xe sang thì cứ nói là chưa từng thấy, còn ngồi pháp khí ra ngoài nữa chứ. Tôi còn ngồi tên lửa nữa đấy. Chị gái này, chị đừng chấp trẻ con. Cô gọi ai là chị gái hả? Vô giáo dục thật. Hôm nay tôi nhất định phải dạy dỗ các người một trận. Tôi khuyên cô tốt nhất đừng. Con nhà tôi ấy mà, tính nóng nảy lắm. Tôi cũng nóng tính đấy. Đồ con nít, buông tôi ra. Chẳng phải cô muốn ngồi tên lửa sao? Được, tôi chiều cô. Nhóc con, cô định làm gì? Hỏa, tiễn, xung, quyền. Người đâu rồi? Bay mất rồi. Bay đi đâu rồi? Giờ chắc đã về đến nhà rồi nhỉ? Dịch vụ đưa về tận nhà với tốc độ ánh sáng của con gái tôi. Nhanh hơn gọi xe mà còn tiết kiệm tiền. Tàn bạo quá. Ba, mời ba uống trà. Thằng nhóc Lục Minh Tu đâu rồi? Bảo nó cút ra đây cho tôi. Ba nguôi giận trước đã. Minh Tu chắc sắp về đến nhà rồi à. Tôi nguôi giận cái gì? Tôi đã nhờ người xem rồi. Nếu tối nay nó vẫn không kết hôn thì nhà họ Lục chúng ta sẽ gặp đại họa diệt môn. Ba, đây là mê tín phong kiến, không thể tin được đâu ạ. Tôi mê tín chỗ nào? Bao nhiêu năm nay đã tìm được cháu dâu về cho tôi chưa? Nó muốn nhà họ Lục chúng ta tuyệt hậu hay sao? Ông nội à, trong lòng anh cả có một cô gái người Miêu Cương. Anh ấy sẽ không dễ dàng yêu người khác đâu. Cô gái Miêu Cương nào? Bao nhiêu năm rồi, anh ấy đã tìm được chưa? Suốt ngày không làm việc đàng hoàng, chỉ biết chọc tức ta. Ba đừng giận nữa. Hôm nay con cũng đã gọi Hữu Dung đến rồi. Hôm nay, bất kể thế nào cũng phải để hai đứa họ đính hôn trước đã. Ông nội, vì tương lai của nhà họ Lục chúng ta, hôm nay cháu nhất định sẽ chinh phục được anh Minh Tu. Nha đầu à, chuyện hôn nhân sắp đặt chúng ta không làm đâu. Nhưng mà tối nay nó không dẫn cháu dâu về thì ta nhất định sẽ tác hợp cho hai đứa ở bên nhau. Cảm ơn ông nội ạ. Mẹ ơi, sao đông người vậy? Đây là tình hình gì thế? Nhìn tình hình này, chú đẹp trai của con sắp gặp nạn rồi. Vậy chúng ta làm gì đây? Không làm gì cả, ngồi chờ hóng chuyện thôi. Ai đang nói vậy? Ông nội, cháu về rồi. Còn mặt mũi mà về sao? Ông nội, cháu biết mục đích chuyến đi này của ông, cho nên cháu đã đưa cháu dâu về cho ông rồi. Cháu dâu đâu? Cô ấy đây. Anh cả, một người phụ nữ đã ly hôn lại còn có con mà anh cũng muốn sao? Anh mất trí rồi à? Minh Tu, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Con giải thích cho ông đi. Ông nội, ba mẹ, con biết mọi người chỉ muốn con tìm người kết hôn. Bây giờ con cũng đã tìm được người rồi. Giấy đăng ký kết hôn cũng đã nhận rồi. Mọi người nên hài lòng rồi chứ. Con ăn nói kiểu gì vậy? Chúng ta bảo con kết hôn, đâu phải bảo con ra đường tùy tiện kéo một người về kết hôn.
Huống hồ, cô ấy còn là người đã ly hôn, có con. Con không thấy mất mặt, nhưng ta còn thấy mất mặt đấy. Minh Tu, chuyện quan trọng như vậy sao con không nói với chúng ta một tiếng? Chú, thím, ai người đừng nổi giận trước. Cháu tin anh Minh Tu, anh ấy không phải người không hiểu chuyện như vậy. Theo cháu thấy thì chắc chắn là bị người phụ nữ này mê hoặc rồi. Đúng vậy. Nhưng người phụ nữ này là biết chẳng phải loại đứng đắn gì đâu. Sao cô lại công kích cá nhân vậy? Bị vạch trần rồi nên thẹn quá hóa giận à. Đừng động vào mẹ cháu. Có gì thì nói chuyện thôi, đừng động tay động chân. Tôi cứ động tay đấy. Làm sao nào? Vậy thì đưa anh đến bệnh viện. Đừng có ăn dạ chúng tôi đấy. Ý gì đây? Cô nghĩ tôi không đánh lại được cô à? Chú còn chẳng đánh lại cháu. Từ đâu chui ra vậy? Đồ hỗn xược không biết lớn nhỏ. Hôm nay tôi nhất định phải dạy cho nhóc một bài học. Nào, chú dạy cháu đi. Nào, đánh vào đây này. Được rồi. Cãi cọ om sòm thế này còn ra thể thống gì nữa. Nhất định phải ly hôn. Phải ly hôn, đúng vậy. Nhà họ Lục chúng tôi tuyệt đối không thể chấp nhận một người phụ nữ đã ly hôn còn mang theo con bước vào nhà. Hôm nay cuộc hôn nhân này nhất định phải chấm dứt. Tôi không ngại đâu. Có tiền thì ly hôn. Tiền gì? Quả nhiên là vậy. Người phụ nữ này đúng là nhắm vào tiền của nhà chúng ta. Lừa tiền mà còn lừa đến tận trong nhà. Đúng là không biết xấu hổ. Cầm tiền làm việc thì có gì mà phải xấu hổ. Muốn tiền chứ gì. Đây là 5 triệu tệ. Hãy rời xa con trai tôi. Phu nhân thật hào phóng. Mau ly hôn đi. Không ly hôn. Dựa vào đâu chứ. Tôi đã đưa tiền rồi. Anh chỉ cần bỏ ra 500.000 tệ. Cùng lắm thì trả lại cho anh. Vân vãn giảng. Làm việc gì cũng phải có trước có sau. Cô đã đồng ý với tôi trước. Có thể có chút tinh thần hợp đồng được không? Kiếm tiền chẳng phải là như vậy sao? Đài trả giá cao thì được. Anh chỉ cần bỏ ra 500.000 tệ. Người khác lại trả 5 triệu tệ. Đến kẻ ngốc cũng biết nên chọn thế nào. Tôi ra giá 10 triệu. Không ly hôn. 10 triệu. Ông chủ hào phóng quá. Mọi người mau nhìn xem. Nhìn cái bộ mặt tham tiền của cô ta kìa. Chẳng thèm che giấu chút nào. Tôi đâu phải loại trà xanh giả tạo. Tôi có gì mà phải che giấu chứ. Các vị, hiện giờ 10 triệu thì tôi không ly hôn. Ai ra giá hơn 10 triệu thì tôi ly hôn ngay. Không phải chứ. Cô ly hôn mà còn ở nhà chúng tôi tổ chức đấu giá nữa à? Có tiền mà không kiếm mới là đồ ngốc. Nếu anh không muốn tôi làm chị dâu anh thì mau ra giá đi. Con bé này thú vị đấy. Tôi ra giá 11 triệu. Cô ly hôn với anh tôi đi. 20 triệu thì không ly hôn. Anh cả, anh mất trí rồi sao? 20 triệu. Tôi ra giá 30 triệu. Ly hôn cho tôi. 40 triệu. Không ly hôn. Minh Tu, con định chọc mẹ tức chết sao? Gia đình này thú vị thật đấy. Mẹ nhỉ? Đúng là người giàu có. Quả là giản dị, không hoa mỹ. Mẹ, từ nhỏ đến lớn con đều nghe lời mẹ. Nhưng lần này con muốn tự quyết định. Chuyện này con không thể tự quyết được đâu. 50 triệu. Nhất định phải ly hôn. 3. 50 triệu lần 1. Còn ai trả giá cao hơn không? 60 triệu. Không ly hôn. Ai lắm. Anh Minh Tu, xin lỗi anh. Em không muốn thấy chú gì tức giận như vậy. Cả nhân tôi trả 61 triệu. Ly hôn. 70 triệu. Không ly hôn. Anh Minh Tu. 80 triệu. Lục Minh Tu, nếu con còn dám tăng giá nữa, con có tin không? Hôm nay mẹ sẽ chết ngay trước mặt con. Mẹ, bây giờ 80 triệu. Không còn ai trả giá cao hơn nữa rồi chứ. Vân vãn giảng, cầm tiền rồi cút ngay. Được thôi. Tôi trả 100 triệu. Không ly hôn. Đại sư từng nói, Minh Tu phải cưới được một kỳ nữ thì mới có thể nối tiếp vận khí trăm năm cho nhà họ Lục. Con bé này khác người như vậy. Dặn chính là cô ấy rồi. Ông nội, ông mất trí rồi sao? 100 triệu đấy. Thằng nhóc chết tiệt. Sao con lại ăn nói với ông nội như thế? Ba, nhà họ Lục chúng ta là danh môn vọng tộc. Vậy mà để Minh Tu kết hôn với một người đã ly hôn, lại còn là phụ nữ quê có con. Chuyện này truyền ra ngoài, chẳng phải sẽ bị người ta cười cho sao? Đúng vậy. Ba, Minh Tu nó không hiểu chuyện. Sao ba cũng hùa theo làm loạn vậy? Chừng nào tôi chưa chết, tôi vẫn là người đứng đầu nhà này. Tôi đã nói không ly hôn thì nhất định không ly hôn. Đấy, thấy chưa? Người đâu? Mang tiền đến cho con bé này. Bảo Bảo, đây là 100 triệu đấy. Chúng ta giàu to rồi. Cuối cùng cũng có tiền đi tìm ba rồi. Nhà đầu. Không, cảm ơn ông nội. Cảm ơn ông thần tài. Được.
Sau này, các cháu chính là người nhà họ Lục. Bị bắt nạt thì phải nói cho ông nội biết. Ông nội sẽ làm chủ cho các cháu. Cảm ơn ông nội. Cảm ơn ông ạ. Anh Minh Tu, đến giờ anh vẫn chưa nhìn rõ bộ mặt thật của người phụ nữ này sao? Cô ta hoàn toàn không hề thích anh. Cô ta chỉ muốn lừa tiền của anh thôi. Anh chẳng qua chỉ là công cụ để cô ta kiếm tiền. Đừng tiếp tục ôm ảo tưởng về cô ta nữa. Vậy nếu không ly hôn, tối nay chúng ta ở đâu? Vân Vãn Giảng, cô đi đi. Ý anh là sao? Ngày mai tôi sẽ cử người đi làm thủ tục ly hôn. Nhiệm vụ của cô đã hoàn thành. Chuyện này kết thúc tại đây. Vân Vãn Giảng, cô không hiểu tiếng người à? Anh Minh Tu bảo cô cút đi. Cô còn ở đây, mặt dày mày dạn làm gì? Không phải, mọi người hiểu lầm rồi. Tôi chỉ thấy số tiền này kiếm được quá dễ dàng thôi. Hay là anh đánh tôi một trận đi. Nếu không, thì tôi cầm số tiền này cũng không yên lòng. Cô đi đi, tôi không muốn gặp lại cô nữa. Vậy anh phải giữ lời đấy nhé. Nuốt lời là Bảo Bảo, chúng ta đi thôi. Minh Tu, con cũng đừng tức giận quá. Cứ coi như bỏ tiền ra mua bình an đi. Hơn nữa, một người phụ nữ như Vân Vãn Giảng, cô ta vốn không xứng với con. Ngày mai nhé, con đi làm thủ tục ly hôn với cô ta đi. Sau đó đăng ký kết hôn với Hữu Dung luôn. Gì ạ? Chuyện này không thể vội được. Con gọi gì gì nữa? Gọi mẹ đi. Mẹ. Ai người cứ nói chuyện đi, công ty còn có việc, con đi trước đây. Mẹ ơi, không phải chúng ta đi tìm ba sao? Sao mẹ lại đưa con đến đây? Khách sạn này chính là nơi mà ngày trước mẹ và ba đã gặp nhau. Tối nay chúng ta sẽ ở căn phòng đó, một nơi quen thuộc. Biết đâu mẹ lại có thể nhớ ra dáng vẻ của ba. Tuyệt quá, cuối cùng cũng có thể tìm được ba rồi. Xin chào, tôi muốn đặt phòng 502. Xin lỗi, phòng 502 đã có người thuê dài hạn rồi, không mở cửa cho khách bên ngoài. Đây chỉ là một căn phòng bình thường thôi mà. Sao lại có người thuê dài hạn được chứ? Có một quý ông đã thuê nó, thuê suốt 7 năm liền. Tất cả đồ đạc trong căn phòng đó đều vẫn y nguyên như 7 năm trước. Có lẽ vị khách đó đang đợi ai đó. Chẳng lẽ anh ấy đang đợi tôi sao? Phiền cô hỏi giúp. Anh ấy tên gì vậy? Xin lỗi, đó là quyền riêng tư của khách, chúng tôi không thể tiết lộ. Vậy bình thường anh ấy có đến ở không? Vị khách đó khá bận rộn, thỉnh thoảng ông ấy mới đến, nhưng tối nay chắc anh ấy không ở đây. Vậy có thể mở cho chúng tôi một phòng ngay bên cạnh phòng 502 được không? Đây là thẻ phòng 501, xin cô cầm lấy. Mami, phòng 501. Mami, nếu họ không cho chúng ta ở phòng này thì phải làm sao? Đằng nào căn phòng này cũng đang để trống. Dù sao chúng ta cũng đã trả tiền rồi. Tối nay cứ ở đây đi. Mami, mẹ có cách vào trong không? Để mẹ cho con xem. Mami giỏi quá. Khiêm tốn thôi. Thì ra đây chính là nơi ba và mẹ gặp nhau. Mami, mẹ nhìn kỹ xem, có nhớ ra điều gì không? Sao rồi, Mami, mẹ nhớ ra gì chưa? Chuyện của người lớn, trẻ con không được hỏi han. Con biết rồi, nhất định là chuyện xấu hổ chứ gì. Con nói linh tinh gì vậy? Cha mẹ có cù con nhột không nhé? Xin chào, phiền cô đưa tôi thẻ phòng 502. Thưa ngài, cuối cùng ngài cũng đến. Ngủ nhanh vậy sao? Còn chưa tắm rửa gì mà. Thì ra tấm khăn che mặt rơi ở đây. Sao lại là anh? Em có biết anh đã tìm em bao lâu không? Cuối cùng em cũng chịu gặp anh.
Có lẽ anh nhận nhầm người rồi. Vân Vãn Giảng, sao cô lại ở đây? Tôi còn đang muốn hỏi anh đấy, sao anh vào được đây? Tôi đã trả tiền. Có thẻ phòng thì tại sao lại không được vào? Tên phục vụ coi thường người nghèo, định hót người giàu này. Tôi ở thì lại không cho ở. Lục Minh Tu này, tên nhà giàu đáng ghét thì lại cho ở. Bực chết đi được. Cô lẩm bẩm gì thế? Tôi mặc kệ, chuyện gì cũng phải theo thứ tự, đến trước đến sau. Phòng này tôi đến trước. Anh sang phòng bên cạnh đi, dựa vào đâu chứ? Tôi đã trả tiền rồi, đưa thẻ phòng cho tôi. Cô có nói lý lẽ không vậy? Này. Xin chào quý ông. Xin hỏi tôi có thể giúp gì cho ngài không? Cô ta cưỡng chiếm phòng của tôi. Cô ta tên là Vân. Sao tôi lại quên được chứ? Vân Vãn Vãn cũng họ Vân. Vâng, thưa ngài, tôi sẽ lập tức giúp ngài đuổi cô ta đi. Không cần đâu, cô cứ đi làm việc đi. Vâng. Vân Vãn Vãn chính là cô gái Miêu Cương 7 năm trước. Chắc chắn là cô ấy. Cô ấy là người Miêu Cương, lại còn họ Vân. Chữ Vân trên vai tôi, chắc chắn là dấu vết cô ấy để lại. Bảo Bảo trông chỉ mới 6-7 tuổi. Nếu tính theo thời gian, Bảo Bảo là con gái tôi. Chắc chắn là vậy. Làm ơn, tổng tài Lục đại nhân, con gái tôi đang ngủ, đừng có gào thét trước cửa. Xin lỗi, tôi sai rồi. Vãn Vãn, chúng ta có thể nói chuyện một chút không? Không có gì để nói cả. Hợp đồng đã kết thúc rồi. 100 triệu đó, anh đừng hòng lấy lại. Không phải chuyện tiền bạc. Tôi muốn nói với em về chuyện giữa chúng ta. Ở đây không tiện lắm. Em có thể đến phòng tôi không? Tôi cởi đồ ra cho em xem. Đồ lưu manh, cút đi. Tôi không có ý đó. Xem ra phải nghĩ ra một cách bớt lưu manh hơn, để Vãn Vãn nhìn thấy dấu vết trên vai tôi. Đúng vậy. Xin chào, phiền cho tôi số đăng ký của phòng 501. Không ổn lắm đâu. Dù sao đó cũng là quyền riêng tư của khách. Tôi là Lục Minh Tu, tổng giám đốc tập đoàn họ Lục. Lục tổng, chuyện này thật sự không ổn đâu. Ông chủ biết được sẽ đuổi việc tôi mất. Cho cô 1 phút để mua lại khách sạn Sơn Hải. Chào ông chủ à, đây là số điện thoại ngài cần. Tiếng Anh lớn thật đấy. Đúng là đứa con hiếu thảo quá nhỉ. Lục Minh Tu, nửa đêm rồi anh muốn làm gì hả? Tên biến thái đáng ghét. Nhìn dấu vết trên vai xem, có thấy quen không? Không thể nào đâu nhỉ. Có lẽ bức ảnh này chụp quyến rũ quá. Vãn Vãn ngại không dám mở ra nên mới không nhìn thấy dấu vết đó. Thôi vậy, ngày mai nghĩ cách khác vậy. Bảo Bảo, nhớ chưa? Nhớ rồi, lát nữa đến quầy lễ tân, con sẽ lừa chị lễ tân đi ra ngoài. Sau đó mẹ nhân cơ hội dùng máy tính tìm số điện thoại của ba. Như vậy là có thể liên lạc được với ba rồi. Giỏi lắm. Chị ơi, em bị ngã rồi. Mau đến giúp em với. Bạn nhỏ đừng sợ, chị đến đây. Không sao rồi chứ? Chị ơi, ôm nào. Được, ôm nào. Cảm ơn nhé, không có gì. Mẹ mau gọi điện cho ba đi. Đà lô, xin chào, tôi là Lục Minh Tu. Sao lại là anh ta? Mẹ ơi, là ai vậy? Điện thoại là của chú ngốc nghếch kia. Vậy chú ấy chính là ba của con rồi. Không thể nào chứ. Trên người chú ngốc nghếch kia có dấu hiệu của mẹ không? Anh ta có gửi ảnh cho mẹ, nhưng mẹ chưa kịp xem kỹ đã xóa anh ta rồi. Xóa rồi.
Vậy phải làm sao đây? Phải tìm cơ hội để xác minh. Sao lại là các người nữa? Phu nhân Lục, bà đến đây làm gì? Đương nhiên là đến tìm anh Minh Tu rồi. Cùng anh ấy đi đăng ký kết hôn chứ gì. Đài muốn đăng ký kết hôn với cô chứ. Đài muốn đăng ký kết hôn với cô chứ. Anh Minh Tu, sao anh lại ở cùng cô ta? Minh Tu, hôm qua chúng ta đã nói rõ rồi mà. Con sẽ ly hôn với Vân Vãn Vãn, rồi đăng ký kết hôn với Hữu Dung. Mẹ à, con không ly hôn nữa. Tại sao vậy? Không phải đâu. Nhất định là ả này cố tình trèo lên giường của anh Minh Tu để uy hiếp anh ấy, không cho anh ấy ly hôn. Cô tung tin đồn thất thiệt là phạm pháp đấy. Cô đã có con rồi mà còn quyến rũ người đàn ông khác nữa. Đúng là đồ trơ trẽn. Đồ xấu xa, dám mắng mẹ cháu à? Cô muốn bị đánh hả? Bảo Bảo, còn dám sỉ nhục người phụ nữ của tôi nữa thì cô sẽ biết tay tôi. Ba đẹp trai quá. Còn chưa chắc đó có phải ba con không? Con đừng có gọi bừa. Vân Vãn Vãn là vợ tôi, Bảo Bảo là con gái tôi. Tôi sẽ không ly hôn với cô ấy. Lục Minh Tu, anh lại vì một người phụ nữ đã ly hôn, một mình nuôi con đánh em. Được, tôi nhất định sẽ khiến anh phải hối hận. Yểu Dung, con đừng đi. Lục Minh Tu, con muốn làm mẹ tức chết sao? Vãn Vãn, chúng ta về nhà thôi. Thiếu gia Lục, tôi đã suy nghĩ kỹ rồi. Tôi sẽ giúp anh đoạt lấy tập đoàn Lục Thị. Nói đi, cô có điều kiện gì? Không ai có thể sỉ nhục tôi như vậy. Tôi muốn có được Lục Minh Tu, còn phải khiến Vân Vãn Vãn chết cùng con nhóc đó. Muốn có được Lục Minh Tu rất đơn giản. Cô chỉ cần Lục Minh Tu, đồ bất hiếu này, còn ngang nhiên dám đưa người phụ nữ này về nhà. Mẹ không muốn sống nữa rồi. Anh cả, anh xem anh đã làm mẹ tức thành ra thế nào rồi. Theo em thấy, anh cứ thuận theo ý mẹ đi, cưới Hữu Dung bạc thiết đó. Hôn nhân của tôi tự làm chủ. Minh Tu à, không phải ba muốn nói con đâu. Bây giờ con là người đứng đầu tập đoàn Lục Thị. Chuyện hôn nhân đại sự của con không thể xem như trò đùa đâu. Chuyện này liên quan đến vận khí 100 năm của nhà họ Lục chúng ta đấy. Anh cả, ba nói đúng đấy. Người ta vẫn thường nói rất đúng rằng đãi tốt thì dưỡng chồng, dưỡng cả 3 đời. Đãi xấu thì khắc chồng, rước họa vào thân. Người đàn bà xấu này sau khi ly hôn còn dắt theo một đứa con gái, nhìn là biết vừa khắc chết chồng cũ rồi. Sao anh lại thành kiến đến mức này vậy? Tôi chẳng qua chỉ là chưa kết hôn mà đã có con thôi. Sao lại thành khắc chết chồng cũ chứ? Mẹ ơi, đừng giận, để con xử lý chú ta. Mẹ ơi, đừng chấp nhặt chú ta. Cô ta còn cùng tình nhân rút ống thở của chú ấy nữa. Chú ấy chẳng còn sống được bao lâu nữa. Không thể nào, một người đàn ông mà lại thảm đến vậy sao? Đúng vào thời điểm này, nếu chú ta gọi điện cho bạn gái mình một cuộc điện thoại thì chú ta sẽ biết bạn gái mình đang gây chuyện. Tôi không nghe nhầm chứ? Sao tôi lại có cảm giác ai tên này đang nói xấu tôi vậy? Anh hai, anh không nghe nhầm đâu. Tiếng lòng của hai mẹ con này chuẩn lắm. Sao có thể như thế được? Bạn gái tôi sao có thể gây chuyện được? Nếu bạn gái tôi không gây chuyện, tôi sẽ cho hai người biết tay. Tôi sẽ cho hai người biết tay. Anh có thời gian như vậy, sao không mau gọi điện báo bắt người đi? Đà lô, em yêu, đang làm gì đấy? Anh yêu, gọi em có chuyện gì vậy? Em yêu, nói chuyện đàng hoàng đi, đừng thở hổn hển như thế. Không phải em thật sự gây chuyện rồi đấy chứ? Em không gây chuyện. Em đang chạy bộ mà, em yêu. Đổi tư thế rồi làm lại lần nữa đi. Còn đổi tư thế rồi làm lại lần nữa cơ à? Em yêu của anh đúng là hoang dã thật. Nói thật thì quả thật là hơi hoang dã. Mẹ ơi, con không muốn sống nữa. Mẹ ơi, Vân Vãn Vãn,
Tất cả là tại cô. Từ khi cô bước chân vào nhà họ Lục chúng tôi, cô đã khiến nhà họ Lục chúng tôi rối tung lên. Cô đúng là sao chổi mà. Bà Lục, chuyện này là bà không đúng rồi. Con trai lớn của bà không muốn cưới người yêu thuở nhỏ của mình. Đó là lựa chọn của chính anh ấy, không thể trách tôi được. Đúng không? Còn cả thằng con út của bà nữa. Ngày nào cũng bị vợ cắm sừng. Thì cũng đâu liên quan đến tôi, phải không? Đúng rồi. Chuyện nhà họ Lục chúng tôi chưa đến lượt cô xen vào. Nếu cô biết điều thì hãy dẫn theo đứa con riêng vướng víu đó rời khỏi nhà chúng tôi. Lão già kia, ông nói ai là đồ vướng víu hả? Mọi người nhìn xem, đứa trẻ từ vùng núi tới này chẳng có chút giáo dưỡng hay phẩm chất nào. Vô cớ vu khống, đắc ý phỉ báng người khác. Nhà họ Lục các người cũng có giáo dưỡng gì hơn đâu. Vân vãn giảng, cô đúng là đại nghịch bất đạo. Mẹ ơi, lão già này lén nuôi tình nhân bên ngoài sau lưng vợ. Mày nói nhăng nói cuội. Không, ôi, đứa trẻ này nói thật đấy. Trời ơi, phu nhân, bọn họ đang nói nhăng nói cuội đấy. Từ nhỏ tôi đã là người rất chung tình và luôn một lòng chân thành với bà. Sao tôi có thể nuôi nhân tình bên ngoài được chứ? Ôi trời ơi, cho tôi mượn gan cũng không dám. Mẹ ơi, lão già lén lút sau lưng vợ nuôi một bé ba ở bên ngoài, còn sinh với tiểu tam một đứa con ngoài giá thú. Đây là si tình hay là gieo giống khắp nơi vậy? Con nói nhăng nói cuội gì thế? Ông còn có con ngoài giá thú? Không có. Họ đang nói nhăng nói cuội, họ đang vu khống tôi mà. Ba ơi, Tết ba đã chuẩn bị 4 phong bao lì xì. Hóa ra còn một cái nữa là dành cho đứa con ngoài giá thú kia à? Ông giải thích rõ ràng cho tôi. Phong bao lì xì dư ra là để dành cho bà. Lần cuối cùng tôi sẽ tin ông thêm một lần. Lão già có lẽ vẫn chưa biết nhỉ. Đứa con ngoài giá thú của ông ta vốn không phải con ruột của ông ta, mà là ông ta thay người khác nuôi con hơn 20 năm trời. Thật hay giả vậy? Kịch tính thế cơ à? Cô nói nhăng nói cuội. Chúng tôi đã làm xét nghiệm huyết thống rồi. Nó là con ruột của tôi. Lục Văn Đức, anh theo tôi lên lầu. Chúng ta nói chuyện cho ra lẽ. Tôi thật sự sai rồi. Ôi trời ơi. Ôi, phu nhân tha mạng. Chẳng lẽ tiếng lòng của hai mẹ con họ là thật sao? Chắc chắn là vậy. Anh không thấy lúc đầu em còn chưa nói gì sao? Chỉ có cái miệng nhỏ của anh nói không ngừng. Thần kỳ vậy sao? Biết trước tương lai. Biết trước tương lai thì có là gì? Cháu còn biết rất nhiều thứ nữa. Bảo bối lớn, xem cho chú một quẻ được không? Bảo, xem cho cô một quẻ nữa nhé. Này, ai người có thể giữ ý một chút rồi về không? Bảo, xem cho ba một quẻ đi. Cứ xem duyên phận của ba với mẹ con. Lục Minh Tu, anh bớt mặt dày lại đi. Ôi, em yên tâm đi. Không xem miễn phí đâu. Anh trả tiền. Đưa tiền trước. Đúng là mê tiền mà. Trong thẻ này không giới hạn hạn mức, cứ tùy ý tiêu. Nể tình ba thành tâm như vậy thì con miễn cưỡng tính cho ba vậy. Chắc chắn là con ruột. Sao rồi, tính ra chưa? Ba tồi, đừng chạm vào con. Bảo, con nhìn thấy gì rồi? Tên ba tồi này trăng hoa khắp nơi. Bên ngoài ông ta có một người vợ, còn có một cô con gái nữa. Vợ và con gái của tôi chẳng phải là hai người sao? Không phải. Sao có thể chứ? Bảo, chuyện này không thể nào đâu. Anh cả của cô vốn thuộc kiểu người sống chớ lại gần, một tổng tài lạnh lùng. Phụ nữ bình thường căn bản không lọt vào mắt anh ấy. Đúng vậy. Chúng ta là người một nhà. Nếu anh cả có vợ con bên ngoài, sao chúng ta có thể không biết chứ? Vâng, gọi ba đi. Ba ơi. Diệp Hữu Dung, rốt cuộc cô muốn làm gì? Hữu Dung, chuyện này là sao vậy? Đứa bé này là con của ai? Là con của anh Minh Tu. Cô đang nói nhảm gì vậy? Tôi chưa từng quan hệ với cô. Có. 7 năm trước, tại phòng 502 của khách sạn Sơn Hải. Người phụ nữ đó không phải cô ấy. Không sai, chính là tôi. Tốc độ thay đồ này đang diễn trò biến hóa ở đây à? Sao có thể chứ? Cô là người Miêu Cương.
Quả thật, tôi không phải người Miêu Cương. 7 năm trước, tôi đến Miêu Cương du ngoạn trong một cơ hội tình cờ. Vị cao nhân tuyệt thế kia đã nhận tôi làm đồ đệ, còn truyền dạy cho tôi bí pháp Miêu Cương. Vì thế, tôi cũng xem như là nửa người Miêu Cương. Nếu những điều cô nói đều là thật, vậy sao trước đây cô không nói tôi? 7 năm trước, khi luyện cổ, tôi bị tẩu hỏa nhập ma, trúng phải cổ độc. Ôi, lúc đó tôi thần trí không tỉnh táo, chỉ nhớ rằng hình như đã quan hệ với một người đàn ông. Nhưng tôi cũng không chắc người hôm đó rốt cuộc có phải anh không. Vì vậy, bao năm nay, tôi vẫn luôn giấu kín chuyện này. Một mình, nuôi con của chúng ta khôn lớn. Trước đây cô vẫn chưa chắc chắn, giờ thì chắc chắn rồi. Vì tôi luôn cảm thấy Vân Vân rất giống anh Minh Tu, nên tôi đã tìm cơ hội nhổ một sợi tóc của anh để làm xét nghiệm quan hệ ba con với Vân Vân nhà chúng ta. Đây là báo cáo giám định. Nếu anh Minh Tu không tin thì có thể tự mình xem. Giả thôi, tôi không tin. Anh, cái này được làm tại bệnh viện thuộc tập đoàn Lục Thị của anh đấy. Sao tôi có thể làm giả được? Sau khi được cơ quan có thẩm quyền kiểm tra, Lục Minh Tu và Diệp Vân Vân có quan hệ huyết thống, xác nhận là ba con ruột. Anh cả, rành rành trên giấy trắng mực đen đã viết rất rõ ràng rồi. Nếu anh còn không chịu nhận thì anh đúng là một tên cặn bã đấy. Tốt quá, tốt quá. Ta nhận cô con dâu này và cháu gái này. Vân Vân, mau gọi bà nội đi. Cháu chào bà nội à. Được rồi, cháu gái nhỏ của bà ngoan quá. Bảo Bảo, chẳng phải con biết trước tương lai sao? Mau nói cho ba biết đi. Bọn họ là giả, chỉ có con và mẹ mới là thật. Dù con cũng rất muốn để ba làm ba của con, nhưng tương lai con nhìn thấy đều là sự thật. Ba không phải là ba của Bảo Bảo. Đây là đồ của ba tôi. Trả lại cho tôi. Dựa vào gì? Đây là đồ của tôi. Này, cô. Đồ đáng ghét từ miền núi như cô mà cũng dám lấy tiền của nhà họ Lục chúng tôi sao? Diệp Hữu Dung, cô đang làm gì vậy? Anh Minh Tu, em biết anh ghét em, nhưng Vân Vân vô tội mà. Anh không thể vì một đứa trẻ của người ngoài mà làm hại chính con gái ruột của mình được. Cho dù chú ta không phải ba cháu, thì đó cũng là thù lao xem bói của cháu. Dựa vào đâu mà cướp của cháu? Bảo Bảo ngoan nào, chúng ta không cần nữa. Mẹ ơi, tại sao? Chú này cũng không tệ. Lần xem bói này của chúng ta cứ coi như tặng miễn phí cho chú ấy. Mẹ ơi, Bảo Bảo buồn lắm. Bảo Bảo không muốn ở lại đây nữa. Được, mẹ đưa con đi ngay. Giảng Vãn, em không thể đi. Buông ra. Anh không cho em đi. Lục Minh Tu, sở dĩ tôi đồng ý đến nhà anh là vì tôi muốn xác nhận một vài chuyện. Bây giờ tôi đã xác nhận được rồi. Anh không phải ba ruột của Bảo Bảo. Từ nay về sau, giữa hai chúng ta không còn liên quan gì nữa. Giảng Vãn, người phụ nữ của 7 năm trước là em. Bảo Bảo là con gái ruột của anh. Giảng Vãn, em hãy tin anh. Có một khoảnh khắc, tôi thật sự đã nghĩ người đó là anh. Nhưng đáng tiếc, anh không phải ba của Bảo Bảo. Được, vậy em giải thích dấu ấn này thế nào? Em thấy ký hiệu hình mây này có quen không? 7 năm trước là em đã đánh dấu anh. Bây giờ cô không thể cứ thế mà bỏ đi được. Dấu ấn này hình như là dấu ấn của tôi. Đây không phải dấu ấn của cô. Đây là dấu ấn tôi đánh cho anh Minh Tu. Hình mây này đại diện cho con gái chúng ta, Vân Vân. Diệp Hữu Dung, dấu ấn của chính tôi. Chẳng lẽ tôi còn không biết sao? Vân Vãn Giảng, đây là bí pháp đơn giản nhất của Miêu Cương. Cô nghĩ chỉ mình cô biết sao? Tôi thừa nhận bí pháp tạo dấu ấn này rất đơn giản. Nhưng đừng tự lừa dối mình nữa, Vân Vãn Giảng. Nếu đây thật sự là dấu ấn của cô, thì cô giải thích thế nào? Dấu ấn này đến giờ vẫn chưa biến mất. Không giải thích được, đúng không? Đây chính là biểu tượng của lòng chung thủy. Chỉ cần một trong hai bên giao ước thay lòng đổi dạ, dấu ấn này sẽ biến mất. Nếu thật sự là dấu ấn của cô, tôi và anh Minh Tu đã có con rồi. Vậy tức là anh Minh Tu đã thay lòng đổi dạ. Dấu ấn này có phải lẽ ra đã biến mất từ lâu rồi không? Này, cô nói không sai. Là tôi nhận nhầm. Bảo Bảo không phải ba của con. Chúng ta đi thôi. Giảng Vãn, đây chính là dấu ấn của em. Tại sao em không chịu kiên trì? Tại sao em không chịu tin anh? Lục Minh Tu, tránh ra cho tôi không tránh. Tại sao em không chịu tin anh? Tin anh chuyện gì? Tin rằng anh đã ngủ với tôi rồi lại ngủ với cô ta. Không phải, anh chỉ ở bên mình em thôi. Thế anh giải thích thế nào về kết quả xét nghiệm huyết thống? Kết quả xét nghiệm huyết thống anh không biết. Anh không thể giải thích. Lục Minh Tu,
Em không giống anh. Em là người Miêu Cương. Người Miêu Cương chúng em cả đời chỉ chung thủy với một người bạn đời. Bí pháp đánh dấu mà em khắc lên người anh, đại diện cho tình yêu chung thủy son sắt của chúng ta. Một khi một trong hai người trăng hoa thì có nghĩa là phản bội. Mà sự phản bội trong tộc Miêu Cương chúng em, điều đó có nghĩa là cái chết. Anh nói với em lần cuối, anh không phản bội em. Vậy tôi cũng nói lần cuối một lần nữa, tránh ra cho tôi không tránh. Vậy thì đi chết đi, dừng tay. Giảng vãn. Hôm nay hoặc là em ở lại, hoặc là tôi sẽ chết. Anh nghĩ tôi không dám sao? Tại sao không ra tay? Lục Minh Tu, từ nay về sau, tôi và anh cắt đứt hoàn toàn. Tiền của nhà họ Lục, tôi không cần dù chỉ một xu. Tại sao? Tôi thấy ghê tởm. Vân Vãn Giảng, cho dù cô là người thật thì đã sao? Lục Minh Tu, anh ấy chỉ có thể là người của tôi. Thân phận của Vân Vãn Vãn tôi đã điều tra rất rõ ràng. Cô ta là thánh nữ Miêu Cương, cũng là người phụ nữ từng có một mối tình chóng vánh với Lục Minh Tu 7 năm trước. Cô gái tên Bảo Bảo chính là con gái của họ. Vậy chẳng phải tôi sẽ hoàn toàn không còn cơ hội sao? Cô nói vậy là sai rồi. 7 năm trước, Vân Vãn Vãn luyện cổ đến mức tẩu hỏa nhập ma, mà đêm đó, Lục Minh Tu cũng bị tôi cho uống thuốc nên anh ta hoàn toàn không nhớ. Dáng vẻ của Vân Vãn Vãn, chỉ cần cô tận dụng tốt điểm này, rồi tùy tiện tìm một đứa trẻ, là có thể tráo mận đổi đào rồi. Nhưng tôi không phải người Miêu Cương. Hơn nữa, con gái của Vân Vãn Vãn hình như cũng rất lợi hại. Tôi hoàn toàn không phải đối thủ của họ. Yên tâm đi, vị này là người mà tôi đã bỏ ra rất nhiều tiền mời từ Miêu Cương đến. Một đại sư bí pháp, Đại sư Trương sẽ giúp cô. Cô Diệp cứ yên tâm. Bí pháp giúp cô bé đó nhìn thấy tương lai sẽ bị tôi khắc chế hoàn toàn. Tất cả nhờ cậy vào ông, Đại sư Trương. Chuyện nhỏ. Còn một chuyện nữa, cho dù chúng ta tìm một đứa trẻ để giả mạo thì nó cũng không có quan hệ huyết thống với Lục Minh Tu. Chắc chắn họ sẽ không tin đâu. Đừng lo. Bệnh viện trực thuộc tập đoàn Lục Thị toàn là người của tôi. Làm giả một bản giám định quan hệ ba con thì có gì khó chứ? Được, chỉ cần các người giúp tôi xử lý Lục Minh Tu, tôi sẽ giúp các người cướp lấy tập đoàn Lục Thị. Mẹ ơi, dấu ấn đó rõ ràng là của mẹ. Sao mẹ không kiên quyết? Là của mẹ thì sao chứ? Vậy chẳng phải có nghĩa là Lục Minh Tu chính là ba của con sao? Nhưng ông ấy cũng là ba của người khác. Không phải sao, con có thể chấp nhận chia sẻ một người ba với người khác sao? Đương nhiên là không muốn. Vậy thì đúng rồi. Sau này mẹ con mình cứ sống với nhau thôi, coi như ông ấy không tồn tại. Nhưng con vẫn luôn cảm thấy có vài chỗ không đúng lắm. Không đúng chỗ nào? Nếu ba thật sự ngoại tình thì dấu ấn của mẹ sao lại không biến mất? Mẹ không biết, có lẽ Lục Minh Tu bẩm sinh đã là tên tồi. Dấu ấn của mẹ không có tác dụng với ông ấy. Mẹ ơi, mẹ là thánh nữ Miêu Cương mà. Sao dấu ấn lại có thể mất hiệu lực chứ? Hơn nữa, con đã nhìn thấu 2 lần tương lai của ba. Có chuyện gì đó không ổn. Chuyện gì không ổn, con cũng không nói rõ được. Tôi luôn cảm thấy tương lai nhìn thấy lần thứ 2 hình như đã bị người khác ảnh hưởng. Sao có thể như vậy được? Trừ khi là đại sư bí pháp chân chính của Miêu Cương. Nếu không thì không ai có thể ảnh hưởng đến con. Mami, con muốn thử lại lần nữa. Thuật nhìn thấu thông thường thôi. Con muốn nhìn xa hơn một chút. Không được. Nhìn trộm tương lai xa hơn sẽ tiêu hao khí huyết của con. Con sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Mami, con xin mẹ đấy, cứ xem như cho tên ba tồi kia thêm một cơ hội đi mà. Nếu ở tương lai xa hơn mà ông ta vẫn tồi tệ như vậy thì chúng ta không cần ông ta nữa, được không mà? Không được, Mami không thể lấy tính mạng của con ra mạo hiểm. Được rồi, con nghe lời Mami. Mami vất vả lắm mới tìm được ba. Hãy cho ba thêm một cơ hội nữa đi. Mệnh số do trời định. Nhìn thấy tương lai. Anh ấy sẽ nghe lời ta răm rắp. Bảo Bảo,
Bảo Bảo. Mẹ ơi, con đã nhìn thấy tất cả rồi. Là chúng ta đã trách lầm ba. Ba không phải kẻ tồi tệ. Tất cả đều là do người phụ nữ xấu đó giở trò. Con đừng nói gì nữa, Bảo Bảo. Con đã tiêu hao quá nhiều tinh huyết rồi. Mẹ sẽ đưa con đến bệnh viện ngay. Mẹ ơi, kết quả xét nghiệm ADN là giả. Cô gái xấu đó không phải con gái của ba. Ba không phản bội mẹ. Những chuyện này không quan trọng. Mẹ phải cứu mạng con trước. Không, mẹ phải đi cứu ba trước. Con đã nhìn thấy tương lai. Người phụ nữ xấu đó cùng với tên đại ác nhân đó đã gieo một loại cổ trùng khiến ba phải nghe lời. Bọn họ sẽ hại chết ba. Mẹ phải đi cứu ba trước. Không được, mẹ có thể không cần ba, nhưng mẹ không thể không có Bảo Bảo. Mẹ ơi, tinh huyết con đã tiêu hao. Cần máu của cả ba và mẹ mới có thể bù đắp được. Nếu mẹ không đi cứu ba thì Bảo Bảo cũng sẽ không sống nổi đâu. Vậy con nghỉ ngơi trong phòng trước đi. Mami sẽ đi tìm ba ngay đây. Đợi Mami cứu được ba, Mami sẽ lập tức đưa ba đến cứu con. Không, Mami, con không sao. Con muốn đi cùng Mami, nhưng con đang bị thương. Mami cứ yên tâm. Bảo Bảo đâu phải người đường nặng ra như viên kẹo nhỏ đâu. Đại sư Trương đã gieo cổ nghe lời cho anh Minh Tu. Anh ấy sẽ nhất mực nghe lời tôi. Kính thưa quý vị khách quý, cùng toàn thể bạn bè và người thân, xin cảm ơn mọi người dù trăm công nghìn việc vẫn đến tham dự hôn lễ của con trai tôi, Lục Minh Tu và Diệp Hữu Dung. Được tham dự hôn lễ của Lục Tổng và cô Diệp là niềm vinh hạnh của chúng tôi. Đúng vậy, Lục Tổng và cô Diệp đúng là trai tài gái sắc, xứng đôi vừa lứa, đúng là một đôi trời sinh. Này, chú rể nói vài câu đi. Đúng. Lục Tổng mau nói đi, sao anh lại cưới được một cô Diệp xinh đẹp đến vậy? Được, để tôi bảo con trai tôi nói vài câu nhé. Minh Tu, nói gì đi con. Mọi người xin thứ lỗi nhé. Chồng tôi gần đây công việc quá bận rộn, có lẽ không nghỉ ngơi đầy đủ. Hôm nay tinh thần không được tốt lắm. Vậy thì để tôi nói vài lời với mọi người nhé. Ôi, cô dâu nói cũng vậy thôi. Tôi và chồng tôi vốn dĩ là thanh mai trúc mã, môn đăng hộ đối. Ai bên đều thầm trao gửi lòng mình. Chỉ là mãi vẫn chưa ai nói toạc ra tình cảm ấy. Chúng tôi âm kém dương sai, đã thành vợ chồng thực sự, còn sinh được một cô con gái đáng yêu. Vì thế mới có hôn lễ hôm nay. Nói ra thì cũng coi như cưới chạy bầu. Mối duyên giữa Lục Tổng và cô Diệp thật khiến người khác phải ngưỡng mộ. Người phụ nữ xấu lừa người. Người phụ nữ xấu, mau thả ba cháu ra. Không phải chứ, ai người này là ai vậy? Nhìn dáng vẻ này, có vẻ là đến gây rối đấy. Đúng là to gan. Đến cả hôn lễ của Lục Tổng mà cũng dám gây rối. Bảo vệ, mau đuổi chúng ra ngoài. Đồ đầu heo thối, mau im miệng, ra vẻ mình có miệng lắm sao? Đứa nhóc từ quê lên này, hôm nay tôi nhất định phải dạy dỗ nhóc một trận. Đến mà dạy dỗ cháu. Lạ thật đấy, tôi không tin đâu. Đi nào. Hôm nay dân Bảo Bảo đến để cứu ba cháu. Ai còn dám ngăn cản sẽ có kết cục như tên đầu heo thối này. Vâng, Vãn Giảng, chuyện giữa cô và Minh Tu tối qua chúng ta đã nói rất rõ ràng rồi. Hôm nay là ngày đại hỷ của Minh Tu và Hữu Dung. Tôi hy vọng cô có thể nể mặt tôi, đừng gây rối. Chúng tôi không đến để gây rối. Con gái tôi có vài lời muốn nói với mọi người. Nói xong chúng tôi sẽ đi. Có gì thì nói mau, có rắm thì mau thả. Lão già khốn, nếu không phải để cứu ba cháu thì cháu chẳng thèm để ý đến các người. Được rồi, Bảo Bảo, nói hết tương lai mà con nhìn thấy, ra đi. Lão già, nghe cho kỹ đây. Người phụ nữ trên sân khấu kia đã bắt tay với đứa con hoang của ông.
định cướp tập đoàn Lục Thị. Không thể nào. Cô nói bậy. Diệp Vân Vân đó vốn dĩ không phải cháu gái ruột của các người. Bản báo cáo xét nghiệm huyết thống đó là do người phụ nữ xấu này ngụy tạo ra. Cô nói bậy. Ba mẹ, ai người, nhất định đừng tin những lời dối trá của cô ta. Chuyện này nhất định là do Vân Giảng Giảng cố tình sai cô ta nói như vậy. Cô ta chỉ ghen tị vì con đã cướp mất anh Minh Tu của cô ta. Vân Vãn Giảng, tôi biết trong lòng cô không phục, nhưng cô không thể thế mà môi nhọ dung dung chứ. Tin hay không tùy, không tin thì thôi. Bảo Bảo, chúng ta đi. Mẹ ơi, giờ chúng ta đi thôi. Vậy ba phải làm sao đây? Bây giờ trông ba cứ ngơ ngẩn, nhìn là biết ngay ba đã bị mụ đàn bà xấu kia hạ bùa nghe lời. Ba sẽ chết rất thảm đấy. Thảo nào hôm nay anh cả lại có gì đó không ổn. Ổng rồi. Chẳng lẽ anh cả thật sự đã bị hạ bùa nghe lời gì đó? Những người khác thì sao? Kết cục của họ sẽ thế nào? Sau khi tập đoàn Lục Thị bị cướp mất, chú Minh Viễn không cam lòng, nên đi tìm đứa con riêng để tính sổ. Kết quả lại bị đứa con riêng chặt đứt gân tay gân chân. Nửa đời còn lại chỉ có thể nằm sấp trong bãi rác, tranh thức ăn với chó hoang. Thảm quá đi mất. Chắc chú ấy là người thảm nhất rồi nhỉ? Chú Minh Viễn là người may mắn nhất đấy. Cô Minh Nguyệt còn thảm hơn, bị đứa con riêng bán vào hộp đêm, rồi mắc đủ thứ bệnh. Cuối cùng vì không chịu nổi nhục nhã, đã nhảy lầu tự sát. Vậy còn ba mẹ của họ thì sao? Còn được an hưởng tuổi già không? Không, hôm nay họ sẽ chết. Vì đứa con hoang đó, sau khi đến nơi sẽ rung cây dọa khỉ. Ai người họ bị sát hại ngay tại chỗ, thật thảm. Dù sao chúng ta cũng mặc kệ họ. Chúng ta chỉ cứu ba con thôi. Không ổn, không kịp nữa rồi, kẻ xấu lớn đã đến rồi. Anh là ai? Ai cho anh vào đây? Còn có thể là ai nữa? Con hoang của lão già đó chứ ai? Chẳng phải đã bảo anh đừng đến sao? Anh đúng là chỉ đến gây rối thôi mà. Chẳng phải là gây rối sao? Anh đến rồi, lão già đó còn trốn thế nào được? Ai lắm, Lục Văn Đức, ông thật sự có con hoang à? Tạo nghiệp quá, những ngày xui xẻo này không thể sống nổi nữa rồi. Con riêng của nhà họ Lục, tin nóng chấn động đây. Nhỏ tiếng thôi, chuyện xấu trong nhà không thể truyền ra ngoài. Bây giờ có nhỏ tiếng cũng muộn rồi, đã lan truyền khắp cả nước rồi. Bảo Bảo, sao con còn thuyết minh nữa vậy? Mẹ ơi, đám người này nói chuyện cứ giấu giấu giếm giếm, chẳng hề chân thành. Con thêm lời thuyết minh cho họ. Đừng quên nhiệm vụ của chúng ta, yên tâm đi. Mẹ ơi, thêm lời thuyết minh không làm chậm trễ việc cứu ba đâu. Đừng nghịch ngợm. Người bên cạnh là đại sư bí pháp Miêu Cương. Lát nữa sẽ là một trận ác chiến, yên tâm đi. Có Bảo Bảo ở đây, sẽ không có gì bất ngờ. Đâu, hôm nay là ngày anh cả tôi kết hôn. Sao không báo cho tôi chứ? Báo tôi đến đây để lột da rút gân các người. Ai là anh cả của cậu chứ? Hôm nay là hôn lễ của con trai tôi, Lục Minh Tu. Mau cút khỏi đây cho tôi. Này, bà thím kia, tự giới thiệu một chút. Tôi là con trai của chồng bà. Tôi tên là Lục Vạn Lý. Cậu gọi ai là bà thím hả? Bà. Cô gọi ai là bà vậy? Bà hét gì vậy? Làm tôi giật cả mình. Xin lỗi, thưa phu nhân. Bà đừng quá tức giận. Dù sao thì con người cũng sẽ già đi. Quả thực rồi sẽ đến lúc nhan sắc phai tàn. Lục Văn Đức, ông nói cho tôi biết về người đàn bà xấu đó đi. Có phải cô ta trẻ hơn tôi không? Xinh đẹp hơn tôi sao? Phu nhân, vậy thôi. Đau quá, không sai. Mẹ tôi quả thực hơn bà, trẻ hơn và xinh đẹp hơn một chút. Anh mau im miệng cho tôi. Đừng có châm dầu vào lửa ở đây. Lục Văn Đức, ông muốn làm tôi tức chết sao? Hôm nay có tôi thì không có anh ta, có anh ta thì không có tôi. Phu nhân, tất nhiên tôi sẽ chọn phu nhân rồi. Đi thôi, vậy thì ông bảo anh ta cút đi. Tôi không muốn nhìn thấy anh ta nữa. Anh không nghe phu nhân nói gì sao? Còn không mau đi đi. Ba, con là con trai ruột của ba mà. Tại sao ba lại đối xử với con như vậy? Chỉ vì con là con riêng thôi sao? Chỉ vì con không thể công khai trước mọi người sao? Mà ba muốn đuổi con đi trước mặt mọi người sao? Dựa vào đâu chứ? Về trước đi, đừng làm chuyện bé xé ra to. Muốn con đi cũng không phải là không được. Ký vào cái này đi. Đây là gì? Còn là gì được nữa? Thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần. Con riêng muốn tập đoàn Lục Thị.
Chuyển nhượng 100% cổ phần. Đúng vậy, ba đã dành toàn bộ tình yêu thương cho các người rồi. Đứa con riêng như tôi không dám đòi hỏi, cũng không xứng đáng nhận được tình yêu ấy. Vì vậy, tôi xin một công ty thì có gì là không được, đúng không? Như vậy cũng đâu có quá đáng. Sao anh không đi cướp luôn đi? Có khác gì cóc ghẻ đòi ăn thịt thiên nga đâu. Anh đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Cho dù anh là con riêng của ông ấy thì đã sao nào? Tập đoàn Lục Thị đâu phải đồ một mình anh quyết định. Hôm nay tôi đến đây không phải để hỏi ý kiến của các người, mà là thông báo cho các người. Ý anh là gì hả? Chữ này anh cũng phải ký. Không ký thì cũng phải ký. Hôm nay tôi không tin là không làm được. Hôm nay tôi nhất định không ký. Anh làm gì được tôi nào? Nào, bảo vệ, xông lên cho tôi, đánh cho tôi rồi đuổi hắn ra ngoài. Nếu hắn không chịu ra, dùng dùi cui điện chích cho tôi. Trương đại sư, đến lượt ông rồi. Có người mưu sát, có người mưu sát. Đại ca, lúc nãy tôi chỉ đùa thôi mà. Lúc nãy chẳng phải rất ngông cuồng sao? Nào, chích tôi đi nào. Đại ca, chúng ta đều là người một nhà, đừng đùa nữa. Trương đại sư, người nhà họ Lục yếu đuối như vậy, căn bản không xứng đáng sống trên đời. Ba, cứu con. Dạng Lý, anh đừng có làm bừa đấy. Được. Đúng là người nhà họ Lục có khác. Cùng nhau chịu chết đi. Vậy thì ta sẽ thỏa mãn các ngươi. Xử lý luôn cả đại sư đi. Một gia đình thật thảm hại. Phe này tất cả sẽ ngõm hết. Bảo, cứu chú với. Chị dâu, cứu em với. Cháu sẽ không cứu các người đâu. Lũ vong ơn bội nghĩa này, cháu chỉ cứu ba thôi. Bảo, mau cứu bà nội đi. Bà biết sai rồi. Sau này bà sẽ không bạc đãi cháu và mẹ cháu nữa đâu. Muốn cháu cứu các người. Được thôi, nhưng phải trả thêm tiền. Thêm nữa, thêm cho đầy đủ. Thế mới phải chứ. Đừng cử động. Bây giờ chúng đang rất đói đấy. Không phải mấy thứ nhỏ bé đâu. Cô cứu bọn họ đi. Cô đi tìm đại sư đấu pháp đi. Cô tìm tôi làm gì chứ? Đây gọi là vây ngụy cứu triệu. Chú có hiểu binh pháp không vậy? Tôi không tin đâu. Lũ sâu bọ các ngươi chẳng lẽ có thể làm gì được tôi sao? Thiếu gia Lục, đừng động đậy. Đây đều là loại cực phẩm kim tầm cổ thiên sơn. Chạm vào là chết ngay. Vậy phải làm sao đây? Mau cứu tôi đi. Đồ nhóc con, thả thiếu gia Lục ra. Nếu không, tôi sẽ xử lý bọn chúng. Ông dám xử lý bọn họ sao? Tôi sẽ xử lý ông chủ của ông. Bảo, chỗ chúng ta có 4 người, án chỉ có 1 người. 4 đổi 1, chúng ta lỗ nặng đấy. Câm miệng. Đúng, cô ấy nói đúng. Bọn chúng có 4 người, xử lý một tên trước giết gà dọa khỉ. Tôi không tin rằng cô ta thật sự dám giết tôi. Được, xử lý ai trước? Tên ngốc nhất này. Không, tôi không phải tên ngốc nhất. Cô ta mới là người ngốc nhất. Xử lý cô ta. Lục Minh Viễn, em là em gái ruột của anh mà, đồ xấu. Muốn thì xử lý Lục Văn Đức đi. Chính cái tên đáng chém ngàn dao này gây ra chuyện đó đấy. Đúng, xử lý ba tôi đi. Xử lý ba tôi đi, tôi tán thành. Các người đúng là lũ con hiếu thảo. Đừng hại tôi sợ chết lắm. Tôi sợ chết, đừng động đậy. Động nữa là ta cắn đứt một chân. Khoan đã. Bảo, cháu ngoan. Từ nay ông nội chỉ thương mỗi cháu thôi. Mẹ ơi, con sẽ cầm chân bọn họ. Mẹ mau đi cứu ba đi. Trước hết, mẹ cần ép con gỗ nghe lời trong cơ thể ba con ra ngoài. Cố chịu đựng. Mẹ cứ yên tâm đi. Vân Vãn Giảng, cô làm gì vậy? Tránh ra. Không được, không thể để cô ta cứu Lục Minh Tu. Mau xử lý chúng đi.
con. Không ngờ nhóc lại lợi hại đến thế. Lão già, đừng tự ti. Luyện thêm 100 năm nữa thì ngươi cũng có thể theo kịp một nửa thực lực của ta. Đúng là không biết sống chết. Muối lão phu ăn còn nhiều hơn số cơm mà ngươi đã ăn. Chẳng lẽ ngươi đang muối dưa ở đây à? Ăn nhiều muối như vậy mà ngươi vẫn chưa chết à? Ngươi... Đại sư, đừng đấu khẩu với cô ta nữa. Cô ta mồm miệng đanh đá lắm. Ngươi không nói lại cô ta đâu. Ngươi cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Nhóc kia, ngươi nói ai đấy? Mắng ngươi đấy. Ngươi còn tự nhận mình là con riêng nhà họ Lục. Ba ngươi vốn không phải Lục Văn Đức, mà là tài xế của ông ta. Bảo Bảo, món này có thể ăn nhiều hơn. Lời này không thể nói bừa được đâu. Đến giờ mà ông vẫn còn bênh vực hắn. Đây không phải vấn đề bênh vực, mà là vấn đề tôn nghiêm. Ông đúng là đồ đầu heo. Đến giờ ông vẫn chưa hiểu ra. Hắn vốn không phải con riêng của ông. Hắn là đứa con do tài xế của ông và tình nhân của ông sinh ra. Ăn nói lung tung. Nổi giận vô ích thì có tác dụng gì? Ngươi chỉ là con trai của một tên tài xế mà cũng còn mặt mũi đến chia chác gia sản nhà họ Lục. Đúng là mất mặt quá đi. Đồ ác con, mày vu khống ai hả? Đây không phải vu khống, mà là sự thật. Mày nói hưu nói vượn tin không? Tao xử lý mày. Ngươi thử động vào xem. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tôi chính là con trai nhà họ Lục. Bản báo cáo xét nghiệm đã bị cái tên ba ruột tài xế của ngươi giở trò. Mẫu tóc được xét nghiệm là của hắn và ngươi. Không thể nào, không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Không tin thì đi hỏi mẹ ngươi, bà ấy là người rõ nhất. Xử lý chúng. Xử lý sạch bọn chúng. Đúng là chó cùng rất dậu. Ngươi không muốn sống nữa à? Cho dù tao có chết, tao cũng phải kéo chúng mày theo. Cả đám người nhà họ Lục cùng chết chung. Được, nếu cậu chủ Lục đã lên tiếng, vậy tôi sẽ xử lý sạch bọn chúng. Không được xử lý. Đồ nhãi ranh. Cuối cùng ngươi cũng biết sợ rồi. Tôi sợ gì chứ? Tôi chỉ nghĩ cho ông thôi. Ngươi nghĩ cho ta chuyện gì? Ngươi dám xử lý bọn họ thì tôi sẽ xử lý ông chủ của ông. Ông chủ tôi xem cái chết nhẹ tựa lông hồng. Tôi đương nhiên phải giúp ông ấy toại nguyện. Toại nguyện cái gì chứ? Ông chỉ là một tên làm thuê khổ sai. Ông chủ ông chết rồi, đài sẽ trả khoản tiền còn lại cho ông. Nói đúng lắm. Thiếu gia Lục, anh không thể chết được. Anh chết rồi thì ai trả khoản tiền còn lại cho tôi? Đến lúc nào rồi mà ông vẫn còn nhớ đến khoản tiền còn lại? Đừng nghe lời hắn. Làm ông chủ chỉ biết vẽ bánh cho nhân viên ăn, không trả khoản tiền còn lại thì liều mạng làm gì chứ? Có lý. Thiếu gia Lục, trả khoản tiền còn lại trước rồi hãy xử lý người. Ông thấy tôi trông giống khoản tiền còn lại lắm sao? Giảng Vãn. Giảng Vãn, anh biết ngay là em sẽ đến cứu anh mà. Đừng quấy rối nữa, mau đi giúp mọi người đi. Lục Minh Tu, chúng ta đã kết hôn rồi. Anh không thể đi. Tránh ra. Cho dù tôi có chết thì toàn bộ số tiền còn lại cũng sẽ được chuyển cho ông. Mau xử lý chúng đi. Vậy thì bắt đầu thôi. Không ổn, là bí thuật huyết tế. Mẹ ơi, giúp con. Mẹ đến đây. Mẹ con đồng lòng. Sức mạnh chẻ đôi cả vàng. Đi chết đi. Bảo Bảo, khí huyết của con đã cạn kiệt, sẽ nguy hiểm đến tính mạng đấy. Mau tránh ra. Không được. Mẹ ơi, mẹ không phải đối thủ của hắn đâu. Lục Vạn Lý, thả vợ và con gái tôi ra. Anh muốn gì tôi cũng cho anh. Muốn tôi thả họ ra cũng không phải là không thể. Anh có bằng lòng giao tập đoàn Lục Thị ra không? Anh có bằng lòng giao tập đoàn Lục Thị ra không? Được, tôi giao cho anh. Mau thả người đi. Đúng là kẻ thà bỏ Giang Sơn để chọn mỹ nhân. Anh thật sự muốn làm tình thánh sao? Bớt nói nhảm đi. Thả họ ra. Tập đoàn Lục Thị sẽ thuộc về anh. Tập đoàn Lục Thị tôi cũng muốn. Mạng của anh tôi cũng muốn. Đừng. Ba cẩn thận. Bảo Bảo cẩn thận. Bảo Bảo,
Bảo Bảo. Bảo Bảo, mau tỉnh lại đi, Bảo Bảo. Bảo Bảo. Bảo Bảo, con không thể chết được. Bảo Bảo. Mau tới đây cứu người. Mau tới đây cứu người, con ơi. Bác sĩ, con gái tôi thế nào rồi? Bác sĩ, cháu gái tôi được cứu chưa? Mau nói đi chứ, không có miệng à. Nếu không chữa khỏi được cháu gái cưng của tôi thì bệnh viện các người đừng hòng hoạt động nữa. Bà Lục, Lục tổng, xin hai vị hãy bình tĩnh. Tạm thời đã cứu được đứa bé, nhưng cô bé bị thương rất nặng và mất quá nhiều máu, cần truyền máu khẩn cấp. Vậy còn đứng ngay ra làm gì? Mau truyền máu đi. Xin lỗi, Lục tổng, đứa bé mang nhóm máu RH âm tính. Ngân hàng máu của bệnh viện dự trữ không đủ. Tôi đây. Lấy máu của tôi đi. Không được, máu của anh cả. Từng nuôi cổ trùng, không sạch. Bác sĩ, lấy máu của tôi đi. Lấy của tôi cũng được, cả nhà chúng tôi đều mang nhóm máu RH âm tính. Còn đứng ngay ra làm gì? Lấy máu từng người một đi. Phu nhân Lục, người thân trực hệ đó không thể hiến máu. Vậy cháu gái cưng của tôi phải làm sao đây? Mẹ, Ửu Dung, cô thuộc nhóm máu gì? Nhóm máu RH âm tính. Sao vậy? Tốt quá rồi. Bác sĩ, lấy máu của cô ấy đi. Lấy máu cô ấy đi. Còn lấy máu được không? Không khuyên tiếp tục hút nữa đâu. Được. Vậy thì không hút nữa. Mẹ, con đừng gọi mẹ là mẹ mà, thân mật quá rồi, dì chịu không nổi đâu. Con cứ gọi là dì đi. Đêm hôm khuya khoắt thế này, con đến bệnh viện để làm gì ấy nhỉ? Mình đến bệnh viện làm gì ấy nhỉ? Con hơi bị hạ đường huyết. Mẹ để con nghĩ xem được không? Được rồi, không nhớ ra thì thôi. Vậy thì đừng nghĩ nữa. Ta còn phải đi thăm cháu gái cưng của ta nữa. Mẹ ơi, mẹ đừng đi. Mẹ nể tình, con với anh Minh Tu đã vừa mới kết hôn. Mẹ có thể hỏi giúp con anh Minh Tu, bảo anh ấy về nhà thăm hai mẹ con được không? Không cần hỏi nữa, mẹ có thể nói cho con biết luôn. Chắc chắn là không đến được rồi, vì Bảo Bảo bị bệnh. Nó còn phải chăm sóc Bảo Bảo. Nhưng Vân Vân thì phải làm sao? Vân Vân mới là con gái ruột của anh ấy mà. Con ruột với đứa được nuôi thả, sao có thể giống nhau được? Được rồi, không nói với con nữa. Ta còn phải đi chăm sóc cháu gái cưng Bảo Bảo của ta đây. Mẹ à, mẹ nể tình con đã. Truyền máu cho Bảo Bảo. Có thể. Chuyện con cấu kết với Lục Dạng Lý, mưu tính hãm hại tập đoàn Lục Thị. Minh Tu bây giờ vẫn còn đang tức giận. Nếu không nể tình con đã truyền máu cho Bảo Bảo thì nó đã sớm đưa con đến đồn cảnh sát rồi. Ta khuyên cô một câu, sau này tốt nhất cô nên tránh xa hai mẹ con Giảng Giảng. Mẹ, con biết rồi. Vân Vãn Giảng, cô cứ chờ đấy cho tôi. Bác sĩ, chẳng phải ông nói truyền máu xong con bé sẽ tỉnh sao? Tại sao con gái tôi vẫn chưa tỉnh lại? Xin lỗi, Lục tổng, tôi cũng không biết chuyện gì xảy ra. Bác sĩ, ông ra ngoài trước đi. Chuyện này, bảo ông ra ngoài, ông không nghe thấy à? Được. Giảng Vãn, Bảo Bảo rốt cuộc bị sao vậy? Tại sao cứ hôn mê mãi không tỉnh? Bảo Bảo đã hao tổn tinh huyết để nhìn trộm tương lai, hiện giờ khí huyết suy kiệt nên rơi vào giấc ngủ say. Vậy phải làm sao? Chỉ có máu của ba mẹ ruột mới có thể bù đắp khí huyết cho con bé. Giảng Vãn, cuối cùng em cũng thừa nhận Bảo Bảo là con gái ruột của anh rồi. Nếu không phải để cứu con bé, tôi sẽ không gặp lại tên cặn bã như anh. Giảng Vãn, anh không phải kẻ cặn bã, anh cũng không ngoại tình. Tại sao em cứ sao chịu tin anh chứ? Tôi không muốn nói chuyện với anh. Đến lượt anh rồi. Được. Đủ chưa? Chưa đủ thì anh sẽ cắt động mạch lớn, lùi lại. Mami, Daddy, bé cưng, nào, để ba ôm nào. Bảo Bảo, Mami đưa con về khách sạn. Con gái của Lục Minh Tu, sao có thể ở khách sạn được, về nhà với ba. Con cái nhà người ta bị bệnh, đều nằm nghỉ. Đây là Bảo Bảo nhà chúng ta. Như thế này, chắc là không sao đâu nhỉ? Không sao. Con bé ngồi thiền một lát là khỏi.
Diệp Hữu Dung, cô còn mặt mũi đến đây sao? Minh Nguyệt, cô hiểu lầm rồi, lần này tôi đến đây là đặc biệt đến cảm ơn Vãn Vãn. Cảm ơn tôi chuyện gì? Trước đây tôi bị Lục Dạng Lý xúi giục, suýt nữa đã gây ra đại họa. May mà có cô và Bảo Bảo giúp tôi kịp thời tỉnh ngộ, nếu không thì tôi thật sự không còn mặt mũi nào gặp anh Minh Tu nữa. Vãn Vãn, ly trà này tôi kính cô. Vãn Vãn, sao cô có thể đối xử với tôi như vậy? Tôi thật lòng đến cảm ơn cô mà. Vậy mà cô lại hắt nước vào tôi. Mẹ ơi, đừng nhận lấy. Cô ta sẽ cố ý đổ nước lên tay mình rồi ám hại mẹ. Không đến mức đó chứ. Vãn Vãn, cẩn thận. Chị Vãn Vãn, tại sao chị lại đối xử với em như vậy? Em thật lòng đến cảm ơn chị mà. Tại sao chị lại lấy nước làm bỏng em chứ? Làm bỏng cô thì sao? Trà xanh thế này chẳng phải nên dùng nước sôi pha sao cô? Anh Minh Tu, anh nhìn cô ta đi. Em thật lòng đến cảm ơn cô ta mà. Vậy mà cô ta lại dùng nước sôi làm bỏng em. Tránh ra. Các người quá đáng lắm rồi đấy. Ửu Dung, đừng sợ, cứ đến tìm em. Em sẽ đòi lại công bằng cho chị. Ửu Dung, em làm sao vậy? Sao sắc mặt chị khó coi thế? Chị không sao chứ? Chị không sao. Các người có nghe Hữu Dung nói ba chữ chị không sao không? Chị dâu, lần sau hãy dùng nước sôi 100 độ để làm bỏng cô ta. Lần này bỏ qua, lần sau chú ý đấy. Các người. Anh Minh Tu, anh nhìn họ đi. Họ đều bắt nạt em. Họ bắt nạt em sao? Sao anh không thấy nhỉ? Bảo Bảo chớ nhìn. Trẻ con không được xem. Mọi người đừng dừng lại, cứ từ từ ôm nhau đi. Cứ coi như bọn ta không tồn tại. Đai thèm được anh ta ôm chứ. Mẹ ơi, mặt mẹ đỏ rồi. Con đừng nói linh tinh. Bảo Bảo, về rồi mẹ sẽ đánh con. Đi với mẹ. Vãn Vãn, em xem này. Bây giờ cũng không còn sớm nữa. Hay là hôm nay ở lại ăn cơm cùng nhau đi. Được à. Bảo Bảo, con đúng là chỉ biết bên người ngoài. Ở nhà họ Lục có ba của con, bà nội, chú và cô của con. Sao lại nói là con bên người ngoài được? Bảo Bảo, con đúng là hiểu chuyện quá. Tôm hùm Boston, Phật nhảy tường, cua hoàng đế, trứng cá muối 20.000 tệ một thìa. Thế này xa hoa quá rồi đấy. Biết sớm đồ ăn nhà họ Lục ngon thế này thì chúng ta đã ở lại từ lâu rồi. Anh, em xem cái vẻ mất giá của anh kìa. Vãn Vãn, sau này khi con vào nhà họ Lục rồi, những món này ấy mà đều là cơm bữa thôi. Thế nào, có muốn cân nhắc thử không? Cân nhắc chuyện gì? Chuyển đến ở cùng Minh Tu đi. Anh bị nghẹn rồi. Mẹ, ăn chút gì đi. Đừng làm người ta sợ. Đúng là nhát gan. Nào Minh Viễn, em cũng ăn chút đi. Nguyệt Nguyệt, em cũng ăn nhiều vào nhé. Hiểu rồi. Mẹ ăn nhiều vào nhé. Bảo Bảo, bọn họ đang làm gì vậy? Con không biết. Mắt của mọi người có phải là do bệnh di truyền trong gia đình không? Cứ yên tâm, tôi chữa được. Cái này hữu ích lắm đấy. Một ngụm độc rắn chữa khỏi mọi bệnh về mắt. Biểu cảm của mọi người là sao vậy? Chơi cổ trùng rắn này à? Tôi còn thứ khác nữa. Em sợ nhất là thứ chân to và thứ không có chân. Anh hai cứu em. Anh hai cũng sợ mà. Anh cả cứu em. Anh cả cũng sợ mà. Mẹ cũng sợ chứ. Ai sẽ bảo vệ mẹ đây? Người nhà họ Lục đúng là gan to. Nhưng mà mẹ ơi, mẹ đúng là một cô gái thép thẳng thắn quá rồi đấy. Mẹ, anh cả, sau này chúng ta vẫn nên đối xử tốt với chị dâu hơn đi. Em sợ sau này chị ấy ném đống côn trùng đó lên mặt em. Yên tâm đi, cô ấy sẽ không làm vậy đâu. Nếu cô ấy muốn ném thì đã ném từ lâu rồi. Anh cả, anh nói gì vậy chứ? Mẹ mau phân xử đi ạ. Lục Minh Tu, lúc nãy trên bàn ăn mẹ bảo con gấp thức ăn cho Vãn Vãn. Sao con lại không gấp? Cái đầu gỗ này, con đúng là chẳng biết ý tứ gì cả.
Hóa ra lúc nãy mọi người có ý đó à? Con còn tưởng mắt mọi người đồng loạt bị chuột rút. Mẹ biết nói con thế nào đây? Con mà đem được 1/10 trí thông minh kinh doanh của cậu dùng vào việc theo đuổi con gái thì cũng không đến nỗi bây giờ vẫn là chó độc thân đâu. Ai nói con là chó độc thân, con còn có con gái rồi. Giảng vãng nhà người ta đâu có nhận con. Mẹ không cần biết con dùng cách gì giảng vãng. Nhất định phải là con dâu của mẹ. Còn Bảo Bảo nhất định phải là cháu gái cưng của mẹ. Được. Con sẽ cố gắng, con sẽ cố hết sức. Cố hết sức cái gì? Đồ lưu manh, sao anh không mặc quần áo? Tại sao em lại che mắt anh? Anh mặc xong chưa? Mặc xong rồi. Đây là phòng mẹ anh sắp xếp cho tôi. Sao anh lại ở đây? Đây là nhà tôi không ở đây thì ở đâu? Vậy tôi đi đây. Tôi sẽ bảo dì sắp xếp lại một phòng khác cho tôi. Này, đừng đi. Cơ ngực to thật. Tôi bị mất ngủ quanh năm. Bác sĩ nói phải gối đầu lên cơ ngực của đàn ông thì mới ngủ ngon được. Có muốn ngủ trên cơ ngực không? Muốn. Tôi không muốn. Tôi là phụ nữ đứng đắn đấy. Anh đừng quyến rũ tôi. Cơ ngực này anh khó khăn lắm mới tập được. Xin em sờ một chút đi. Anh ta lại thích người khác sờ cơ ngực của mình. Vậy chẳng bằng nhân cơ hội này lừa anh ta một khoản tiền mua sữa bột. Trong thẻ này có 50 triệu. Nếu mặc số tiền này, tôi sẽ miễn cưỡng sờ một chút vậy. Là anh cầu xin tôi đấy nhé. Anh cầu xin em. Sờ xong rồi. 50 triệu, chỉ một chút thôi. Với nhan sắc và vóc dáng của anh, dù có ra làm trai bao treo bảng hành nghề cũng đâu đến nỗi bị đối xử thế này chứ. Anh không cần biết, anh đã trả tiền rồi. Cút. Bảo Bảo, ba thảm quá đi mất. Ý ba là ba trèo lên giường không thành, còn bị mẹ đạp xuống à? Ba nói mấy chuyện này với một đứa trẻ làm gì chứ? Con mau về ngủ đi. Ba chắc là muốn về ngủ chứ. Muốn nắm thóp mẹ. Con có đầy cách và sức lực. Tục cưng, mau hiến kế cho ba đi. Bảo Bảo, ba xin con đấy. Sao anh lại ở trên giường tôi? Là em tự xuống giường, giờ lại quay sang trách anh à? Mẹ một khi đã ngủ thì có sét đánh cũng nằm im như chết. Trừ khi thây ma bao vây thành phố, thiên thạch từ trên trời rơi xuống hoặc một tia sét đánh trúng quỷ đen của mẹ mới có khả năng tỉnh lại. Đợi mẹ ngủ say, ba cứ như vậy. Xin lỗi nhé. Em đánh anh đau à? Hay là để em thổi cho anh nhé? Anh cả, chị dâu, không hay rồi, anh hai mất tích rồi. Xin lỗi, chuyện lớn quan trọng hơn, em quay đi trước đây. Em nói gì cơ? Tốc độ mặc quần áo của hai người thật sự hợp lý sao? Chú Minh Viễn bị cô bạn gái mỗi tháng cắm sừng chú ấy 30 lần. Bắt cóc rồi. Cái gì? Tại sao anh lại chia tay em? Em đối xử với anh chưa đủ tốt sao? Mỗi tháng em cắm sừng anh 30 lần. Anh đối xử tốt với em à? Thì đã sao nào? Cho dù em có cắm sừng anh với vô số người thì trong lòng em, anh mãi mãi là số 1. Anh còn gì không vừa lòng nữa. Lần đầu tiên tôi gặp người có thể nói chuyện ngoại tình một cách quang minh chính đại như vậy. Giỏi thật đấy. Nếu anh đã một lòng muốn chia tay với tôi thì đừng trách tôi nhẫn tâm. Người tôi không có được thì người phụ nữ khác cũng đừng hòng có được. Nhanh lên, nếu không chú Minh Viễn sẽ biến thành cô Minh Viễn mất. Bảo Bảo, ý cháu là gì vậy?
Cẩn thận. Minh Nguyệt, em không sao chứ? Em không sao. Sau này nhà anh sẽ có 2 vị Phật sống phải phụng dưỡng đấy. Anh vất vả rồi. Phật sống là sao? Đây, rõ ràng là 2 nàng tiên nhỏ mà. Anh vui còn không hết. Sao lại vất vả chứ? Chẳng phải chúng ta vẫn còn có thể cứu chú Minh Viễn sao? Còn không đi à? Dạ đúng, mau đi thôi. Lục Tổng, sao anh lại đến đây vậy? Lục Tổng, hãy xem qua khách sạn đi. Đúng là nghịch ngợm, con đường rộng thế này mà vẫn có thể đâm trúng chính xác vào ngực của chị đây. Bảo Bảo, cứu chú với. Các người là ai? Lại dám phá hỏng chuyện tốt của tôi. Bảo Bảo, chị dâu, cứu em với. Chị dâu, không ngờ trò của các người cũng biến thái thật đấy. Cô là bạn giường mới của hắn à? Đồ biến thái. Đừng dùng suy nghĩ bẩn thỉu của cô để vấy bẩn tình thân cao cả của chúng tôi. Câm miệng lại. Chỉ dựa vào cô, một người phụ nữ tay không tất sắt, đơn thương độc mã, mà không thể đến chết cùng hắn vì tình sao? Không cần mẹ cháu ra tay, cháu cũng có thể xử lý cô. Lần này cứ để mẹ ra tay đối phó với cô. Đúng là không biết tự lượng sức. Nếu cô sớm cắt đứt quan hệ với Lục Minh Viễn, có lẽ tôi còn có thể tha cho cô một mạng. Nếu bây giờ cô thả anh ấy ra, tôi cũng có thể tha cho cô một mạng. Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Vậy thì xuống địa ngục cho tôi. Chị dâu lợi hại thật. Chị dâu đúng là tàn nhẫn. Mami, cô này là một người đàn ông giả gái, một gã đàn ông to xác đấy. Nếu đã bị các người phát hiện, thì tôi cũng không cần giả vờ nữa. Đồ biến thái. Bảo Bảo, đừng nhìn, có thứ bẩn thỉu đấy. Người thành phố lại chơi trội thế này. Chị dâu, Minh Nguyệt, mau cởi trói cho anh. Không ngờ bạn gái tôi quen được 3 tháng lại là đàn ông. Đúng là biến thái, còn biến thái hơn cả tôi. Cười gì vậy? Câm miệng, đừng cười, đau. Không có mắt đâu. Yêu cầu của tôi cũng không cao, chỉ là để Lục Minh Viễn ở lại. Còn những người khác, cút đi. Anh ấy vẫn nhớ anh đấy. Câm miệng, ngông cuồng. Cô tưởng bà đây là ai hả? Mặc kệ cô là ai, dám đắc tội với mẹ cháu sẽ đánh cô răng rơi đầy đất. Nhanh lên. Muốn chết à? Tự đâm vào mình, mất mặt chết đi được. Nữ hiệp, em vất vả rồi, lau mồ hôi. Coi như anh biết điều. Cẩn thận. Đại ca. Giảng Vãn, anh sắp chết rồi. Chỉ tiếc là... Câm miệng, bớt nói đi. Nếu không máu sẽ chảy càng lúc càng nhiều. Sao lại không làm theo lẽ thường vậy? Giảng Vãn, em không thể nói với anh vài câu ấm lòng được sao? Lời ấm lòng gì? Chính là kiểu như anh ngốc quá. Anh không nên làm chuyện ngốc nghếch như vậy vì em. Em yêu anh lắm. Đại loại như thế. Anh xem phim tình cảm sến súa nhiều quá rồi đấy. Bị đâm một nhát cũng đâu chết được.
Mẹ ơi, hình như ba bị thương rất nặng. Để con xem nào. Bảo Bảo, ba sao rồi? Ba ơi, sao ba bị thương nặng thế này? Ba không được chết đâu. Ba ơi, sao lại nghiêm trọng thế này? Lục Minh Tu, anh cố chịu đựng đi, em đưa anh đến bệnh viện ngay. Trời ơi, đây là tầng 5 đấy. Chị dâu mạnh mẽ quá đi. Sau này chắc chắn không có bạo hành gia đình nữa rồi. Chưa chắc đâu. Có khi chị dâu bạo hành anh cả. Lục tổng này cũng đâu có bị thương hay bệnh tật gì đâu. Thế nào rồi? Bác sĩ, anh ấy bị thương nặng lắm phải không? Bác sĩ, anh đang ám chỉ tôi. Anh ấy sắp chết sao? Không phải đâu. Không chết đâu. Yên tâm, tôi sẽ chữa cho anh ấy. Anh đúng là thần y. Anh truyền cho tôi thứ gì vậy? Không phải định truyền đến chết tôi đấy chứ. Yên tâm đi, Lục tổng. Bên trong chỉ là nước muối sinh lý thôi. Không chết vì truyền thứ này đâu. Thật à? Lục Minh Tu, tôi chưa từng chăm sóc ai. Hay là anh vẫn nên thuê một hộ lý đi. Không được. Nhớ hộ lý có ý đồ xấu với anh thì sao? Bây giờ anh đang bị thương nặng mà. Căn bản không thể phản kháng. Nếu hắn làm gì anh thì thế là sự trong sạch của anh sẽ mất đi mất. Nhưng quả thật là tôi chưa có kinh nghiệm. Anh phải chuẩn bị tâm lý cho tốt đấy. Anh chuẩn bị xong rồi. Vậy để tôi đi rót cho anh một cốc nước trước. Chuẩn bị tâm lý rõ ràng là đã chuẩn bị chưa đủ. Xin lỗi nhé. Hay là để tôi bồi thường cho anh nhé. Cái này, đây chẳng phải là thẻ của anh sao? Đưa cho tôi thì chẳng phải là của tôi rồi sao? Được. Vậy thì nghe theo em. Chẳng phải em nói sẽ đưa cho anh sao? Tiền yêu quý của tôi ơi. Lên đường bình an nhé. Không. Cái gì cơ? Chẳng lẽ đây chính là thứ được đồn đại là thẻ đen không giới hạn hạn mức? Còn anh thì sao? Người lớn không chấp kẻ tiểu nhân. Quyết định cho em thêm một cơ hội nữa. Cảm ơn ông chủ thật hào phóng. Anh chính là chủ nhân của Vân Vãn Vãn tôi. Thế nào, anh không sao chứ? Những cách xưng hô này em nghe từ ai vậy? Gì cơ? Là những cách xưng hô như dương nhân ấy thì những thứ Minh Nguyệt gửi cho tôi trong tiểu thuyết điện tử số 1. Ôi, chị dâu, chị cứ tin em đi mà. Nghe em đi. Chẳng mấy chốc sẽ nắm được mạch máu kinh tế của anh trai em.
Vậy chị phải làm thế nào? Em cho chị xem một gói tài liệu, chị học cho đàng hoàng nhé. Bí kíp à? Được. Tổng tài bá đạo phải lòng tôi. Sủng phi nơi đầu quả tim của điện hạ huyết tộc. Không phải bí kíp à? Ôi, chị dâu, chị không cần quan tâm đâu, nghe em đi. Lục, Minh, Nguyệt. Lục Minh Nguyệt. Có chuyện gì vậy? Mẹ ơi! Lục Minh Nguyệt. Chị dâu. Chị dâu. Lục Minh Nguyệt, qua đây cho tôi. Anh, sao anh dữ dằn vậy chứ? Em chỉ là ôm chị dâu thôi mà. Chẳng lẽ anh đến cả chuyện này cũng ghen à? Đưa điện thoại cho tôi. Không đưa. Đưa đây. Tiểu thuyết em cất giữ. Lục Minh Tu, anh xóa hết của em. Con gái con đứa như em, bớt đọc loại tiểu thuyết này đi. Đừng làm hư chị dâu em. Đây là tài nguyên mà em khó khăn lắm mới tìm được đấy. Cô Minh Nguyệt, cháu đã nhắc cô từ lâu rồi. Hôm nay cô sẽ gặp tai bay dạ gió, không cho cô đến thăm ba. Cô cứ nhất quyết đến. Tôi không sống nữa đâu. Chẳng lẽ tôi đã bán đứng Minh Nguyệt sao? Ba ơi! Ba ơi! Cô không có ba của riêng mình à? Cứ nhất quyết giành ba của tôi. Ông ấy chính là ba tôi. Mẹ tôi có bằng chứng. Anh Minh Tu, em đã tra cứu bí điển Miêu Cương, mới phát hiện ra người phụ nữ Vân Vãn Vãn này vẫn luôn lừa dối anh. Ý cô là gì? Tôi lừa anh ấy. Nào nào, bắt đầu màn biểu diễn của cô đi. Anh Minh Tu, anh nhìn cô ta đi, hành vi thô lỗ, thần kinh, mất trí, đâu có dáng vẻ của phụ nữ chứ. Nếu không phải cô ta đã hạ tình cổ lên người anh, với bộ dạng này của cô ta, thì lấy tư cách gì mà trèo vào cửa nhà họ Lục chứ? Tình cổ. Đúng vậy. Thứ trên vai anh căn bản không phải là dấu hiệu của lòng chung thủy, mà là dấu hiệu bị hạ tình cổ. Người bị hạ tình cổ sẽ hoàn toàn bị kẻ hạ cổ dắt mũi mà đi. Vậy nên các người đã dựa vào sâu bọ cướp mất ba của tôi. Nói bậy nói bạ, ba thật lòng yêu mẹ mà. Tôi không nói bậy. Mẹ cô là một người phụ nữ xấu, cô cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Cô muốn bị đánh à? Bảo Bảo. Bảo Bảo. Con nhóc này bị tôi nói trúng tim đen nên nổi đóa rồi. Mẹ nói đúng, cô ta chỉ là một đứa không có ba, đứa trẻ hoang. Các người cứ mắng tôi là được rồi mà, còn chửi cả con gái tôi. Anh đang bảo vệ bọn họ đấy. Cô đã tin lời anh ta rồi sao? Tại sao tim tôi lại đau đến thế này? Vân Vãn Vãn, cô cũng có ngày hôm nay sao? Cô dựa vào việc yểm bùa mới mê hoặc được anh Minh Tu sao? Bây giờ anh Minh Tu đã nhìn rõ bộ mặt thật của cô rồi. Cô ấy à, chỉ là một người phụ nữ tham tiền háo sắc. Cô tiếp cận anh Minh Tu chỉ vì nhắm đến tiền của anh ấy. Tham tiền háo sắc thì đã sao? Anh Minh Tu đều đã thế này rồi, sao anh vẫn còn bênh vực cô ta vậy? Cô ấy tham tiền của tôi thì đã sao? Lục Minh Tu, tôi có tiền, cho vợ tiêu ít tiền là việc khiến tôi vui nhất. Cô ấy mê sắc của tôi, đó là phúc của tôi, là phúc phần tôi tu được từ 8 đời. Có liên quan gì đến cô? Anh Minh Tu, chắc chắn là vì cô trúng tình cổ quá nặng nên bắt đầu nói linh tinh rồi. Em sẽ lập tức tìm người giúp anh giải cổ. Cô im miệng cho tôi. Vãn Vãn không cần phải hạ cổ tôi đâu. Tôi đã yêu đến mức hết thuốc chữa rồi. Tôi yêu cô ấy, không oán không hối hận. Vãn Vãn, anh rất mừng. Trên đời này có biết bao người giàu có, vậy mà người em yêu lại là anh, chứ không tham tiền của người khác. Anh cũng rất mừng vì ông trời đã ban cho anh một diện mạo dơ nhìn để lọt vào mắt em. Vì vậy, Vãn Vãn, em có đồng ý lấy anh không?
Biến đi. Không phải chứ. Anh đã thâm tình đến thế này rồi, mà em không nể mặt anh chút nào sao? Nếu thật sự không được thì em lấy anh cũng được. Đây là thứ tình yêu kinh thiên động địa gì vậy? Cảm động quá đi mất. Anh Minh Tu, anh cái gì mà anh? Người ta là một đôi vợ chồng trẻ đang tình đồng ý được ở đây. Cô nhảy nhót ở đây làm gì? Cút cho tôi. Thả tôi ra. Thả ra, cô thả ra đi. Nếu nói vậy thì anh cả tỏ tình với chị dâu, nhưng chị dâu không hiểu. Anh cả gặp chị dâu, đúng là gặp phải người khắc tinh cả đời rồi. Mẹ hiểu rồi. Nếu vậy thì anh trai em bị từ chối một cách rất thể diện rồi. Anh, đừng gào nữa, mất hết khí chất tổng tài bá đạo rồi. Chúng ta phải dùng sức quyến rũ để chinh phục chị dâu. Con cái nhà họ Miêu cả đời chỉ chung thủy với ba và người phụ nữ xấu đó vẫn còn dây dưa không dứt. Mẹ không tin tưởng ba, bị từ chối cũng là chuyện bình thường. Điều ba cần làm bây giờ là giành được sự tin tưởng của mẹ. Không sao đâu, chẳng phải chỉ là theo đuổi phụ nữ thôi sao? Thế thì tôi quá giỏi rồi. Dù sao bao nhiêu tiểu thuyết ngôn tình đâu phải đọc không công. Thật à? Nói thế nào? Để tôi tìm một cuốn xem thử. Bước đầu tiên, giam cầm cô ấy, tạo cho cô ấy một chiếc lồng hoa hồng. Cô dám tự ý bỏ trốn sao? Anh đây còn không muốn lên chương trình pháp luật đâu. Không sao, em vẫn còn kế hoạch B. Cắt đứt mạng lưới quan hệ của cô ấy, để thế giới của cô ấy từ nay chỉ có mình anh. Anh à, em đã đọc loại tiểu thuyết gì vậy? Lại xóa tiểu thuyết của em rồi. Anh lấy oán báo ân. Em bày ra cái chủ ý dở hơi gì thế? Con là người hiểu mẹ nhất mà. Sao mọi người không hỏi con? Tránh ra. Bảo Bảo, mau dạy ba đi. Bảo Bảo, ba xin con đấy. Bảo Bảo, xin con đấy. Chiêu đầu tiên, anh hùng cứu mỹ nhân khi con người rơi vào cảnh nguy hiểm. Thứ mà họ tin tưởng nhất là cọng rơm cứu mạng duy nhất của mình. Các anh em, hạnh phúc của đại ca tôi trông cậy vào các cậu cả đấy. Cứ yên tâm, chuyện nhỏ, bọn tôi là dân chuyên nghiệp mà. Hạng tép riêu này, bọn tôi xử lý nhẹ nhàng thôi. Em gái, cô em à, sao không có đàn ông đi cùng vậy? Cũng là một cô nàng đanh đá đấy. Anh thích. Em gái, đông người mà vẫn cô đơn à? Để anh trai này ở bên em nhé. Anh có nên mua cho em thêm kẹo hồ lô không nào? Ba vị đại ca này là người anh quen qua kênh chính thống à? Nói lại lần nữa, tránh ra. Tôi nói không thì sao? Đau đau đau. Anh cả, anh nên ra tay rồi. Buông cô gái đó ra. Lục Minh Tu, sao anh lại đến đây? Hình như anh còn có một cuộc họp. Em cứ bận việc đi, anh đi đây. Sai lầm rồi, quên mất chuyện mẹ tôi có chỉ số võ lực cực kỳ cao. Thực hiện kế hoạch B. Chiêu này là được thiết kế riêng cho mẹ tôi. Nếu mẹ đã thích tiền, thì ba phải thể hiện thật tốt sức hút của một người giàu có. Gói hết những thứ này lại cho tôi. Vâng. Chỗ các cô đều là loại túi này sao? Vâng, đúng vậy. Lục Minh Tu, chúng ta vẫn nên đi thôi. Sao vậy? Không cần lo đắt, anh mua cho em. Mấy cái túi này xấu quá. Đã nhỏ xíu mà còn không bằng loại ở chỗ bọn em. Bao tải da rắn trên núi còn chứa được nhiều hơn. Quan trọng là nó còn bán đắt như vậy. Chỉ có đồ ngốc mới mua. Anh là đồ ngốc à? Anh không phải, em cũng không phải. Vậy thì sao? Tiền phải được tiêu đúng chỗ. Chúng ta đi thôi. Ông chủ cho 2 phần gà rán gia đình. Có ngay đây à? 20 tệ, được. Anh đẹp trai, chỗ tôi không quẹt thẻ được đâu. Tiền đây à? Không cần thối lại đâu. Mất mặt quá đi.
Tôi mời anh mà, đừng khách sáo. Anh ăn đi, ngon lắm đó. Ăn ở đây à? Cậu chủ này, sao mà khó hầu hạ thế? Đúng, cứ như vậy đi. Ánh mắt tình tứ quá rồi đấy. Anh tự ăn đi. Thế nào? Tôi chưa bao giờ được ăn món này. Món mì có hương vị độc đáo thế này. Đến cả món mì lạnh nướng tuyệt ngon như vậy mà anh cũng chưa từng ăn. Đáng thương quá đi mất. Một phần mì nhiều nguyên liệu thế này mà chỉ có 10 tệ. Quả thật sẽ không có món này trong thực đơn của nhà họ Lục. Nếu em thích, anh có thể học làm cho em. Tôi mua quầy hàng của anh. Trong này có 1 triệu tệ. Mật khẩu là 8 số không? Thật sao? Giàu to rồi, giàu to rồi. Ông chủ, cứ tự nhiên nhé. Giàu to rồi, giàu to rồi. Cô mệt mỏi lắm rồi. Bảo Bảo, cứ để anh cả của tôi độc thân đi. Sao lại chẳng có chút nào khí chất tổng tài bá đạo vậy? Xem ra chỉ có thể thực hiện kế hoạch C thôi. Bảo Bảo, kế hoạch C là gì? Chiêu thứ 3 để theo đuổi vợ. Dùng cơ bụng quyến rũ. Anh làm gì vậy? Cởi quần áo làm gì vậy? Ôi, nóng quá đi mất. Bật chế độ làm lạnh điều hòa lên là được mà. Anh mặc quần áo vào đi. Kẻo bị cảm. Em có muốn thêm cơ bụng của anh không? Anh giữ chút đức hạnh đàn ông đi. Với lại, đằng nào cũng xem hết rồi, chẳng còn gì mới mẻ nữa. Anh từng này tuổi rồi, phải chú ý sức khỏe. Đừng hễ nóng là cởi đồ, rất dễ bị cảm đấy. Không đúng nhỉ? Mami đâu phải kiểu C, người không dễ bị lay động như vậy mà. Anh cả đúng là kém thật. Hôn cưỡng ép hay ép vào tường gì đó. Uổng phí bầu không khí tuyệt vời thế này. Đem mắt đưa tình cho người mù xem. Cứ để anh cả độc thân đi. Em phải đi chuẩn bị quần áo cho tiệc từ thiện ngày mai rồi. Tiệc từ thiện gì? Tiệc từ thiện của tập đoàn Lục Thị. Bảo Bảo lại đoán ra được gì rồi. Thiên cơ không thể tiết lộ. Nhìn đám trẻ bây giờ kìa. Giữa ban ngày ban mặt mà đã không chờ nổi, hôn hít nhau luôn rồi. Nhưng nghĩ lại thì tôi cũng thật sự hơi muốn hôn môi bạn trai mình rồi. Cô Minh Nguyệt, có khi nào đây chính là người bạn trai yêu xa khát nước của cô không? Cái gì? Lý Nhất Minh. Lý Nhất Minh, thật sự là anh. Cô ta là ai? Minh Nguyệt, em nghe anh giải thích đã. Cô ấy... Anh còn giải thích gì nữa? Vì là cây ATM của chú ta. Còn cô ấy mới là Bạch Nguyệt Quang của chú ta. Tôi yêu tiền của em, nhưng càng yêu con người cô ấy hơn. Minh Nguyệt, em đừng nghe con bé này nói linh tinh. Lý Nhất Minh, anh... Xin lỗi em, Minh Nguyệt, anh chỉ là đã phạm phải. Chỉ là lỗi mà đàn ông nào cũng mắc phải thôi. Lý Nhất Minh, anh thật sự khiến tôi quá thất vọng. Minh Nguyệt, em hãy cho anh thêm một cơ hội nữa. Anh tuyệt đối sẽ không tái phạm nữa. Đúng vậy. Lần này vụng trộm bị cô bắt gặp, coi như tôi sơ suất. Lần sau có vụng trộm, tôi nhất định sẽ giấu thật kỹ. Minh Nguyệt, em hãy tin vào tình cảm anh dành cho em. Đối với anh, em khác hẳn những cô gái khác. Đúng. Chỉ có cô là dễ lừa nhất. Chỉ có nhà cô là nhiều tiền nhất. Nhóc con này từ đâu chui ra vậy? Mày lắm lời lắm phải không? Minh Nguyệt, anh đi chết đi. Đã quá, chị dâu, chúng ta ra hồ bơi đi.
Xong rồi, người đàn bà xấu đó cũng ở đây. Vân Vãn Giảng, cô đã cướp mất anh Minh Tu. Hôm nay tôi nhất định sẽ cho cô biết tay. Mình phải cẩn thận với người phụ nữ đó, nếu không thì mẹ sẽ bị cô ta đẩy xuống nước mất. Cái gì? Giảng Vãn sẽ bị người ta đẩy xuống nước? Giảng Vãn, chúng ta đi thôi. Chỗ hồ nước này không an toàn. Có gì mà không an toàn? Vân Vãn Giảng. Người đâu rồi? Vân Vãn Giảng, đều tại cô, hại tôi đẩy nhầm người rồi. Sao đi đâu cũng gặp cô vậy? Cô là keo dán da chó à? Tôi rơi xuống nước rồi. Không xong rồi, mẹ ơi, ba không biết bơi. Cái gì? Lục Minh Tu. Trẻ con không được nhìn. Lục Minh Tu, rõ ràng anh biết bơi, vậy mà còn lừa tôi xuống cứu anh. Xin lỗi, anh sai rồi. Lần sau anh vẫn dám anh. Anh Minh Tu, em xin lỗi, vừa rồi em không cố ý. Đương nhiên là cô không cố ý rồi. Vì người cô định đẩy là tôi, chứ không phải anh ấy. Xin lỗi. Chị biết bơi. Bơi bướm, bơi ếch, bơi ngửa, bơi lặn chị đều biết hết. Đỉnh thật. Cô sẽ không đắc ý được bao lâu đâu. Lục tổng, cô Vân, đây là trà gừng, uống để làm ấm người nhé. Được. Mami đừng uống. Trong bát của mẹ bị bỏ thuốc rồi. Người phụ nữ xấu đó đang tính kế mẹ. Giảng Vãn, đừng uống. Rõ ràng người bị thương là tôi mà. Chưa bao giờ tôi cảm thấy anh cả của mình lại men như bây giờ. Thế này mới có khí chất của tổng tài bá đạo chứ. Giáo anh biết như thế này từ sớm thì tốt biết mấy. Nhưng mà Bảo Bảo, sao cháu không nhắc mami của cháu là Diệp Hữu Dung sẽ đẩy cô ấy chứ? Đừng ồn ào, cháu có chừng mực của mình. Đau chết đi được, phải không? Đều tại mặt đất trơn quá. Nếu không thì tôi nhất định đã không bị trẹo chân. Đúng, em giỏi nhất rồi. Anh cũng thấy tôi siêu giỏi, đúng không? Đúng không? Tôi bị sao vậy? Sao tim lại đập nhanh thế này? Này, anh đừng giở trò lưu manh. Anh cả, chị dâu, ai người đoán xem em đã thấy gì? Tôi không thấy gì cả, ai người cứ tiếp tục đi. Tốt nhất là em có chuyện chính đáng. Ai người đoán xem ban nãy em đã thấy gì? Đừng úp mở nữa, mau nói đi. Lục Vạn Lý vẫn còn sống. Anh ta cũng đến sảnh tiệc rồi. Anh ta còn vào phòng của Diệp Hữu Dung. Tôi đã đánh anh ta thảm như vậy, sao lại hồi phục nhanh thế? Sau bữa tiệc lần trước anh ta nằm viện nửa tháng. Ông già vì cứu anh ta đã tiêu sạch toàn bộ tiền riêng của mình rồi. Đã nói là không phải con ruột rồi mà. Ông già nhà các người sao lại vẫn quan tâm hắn đến vậy? Ai mà biết được. Khoan đã, ý em là Diệp Hữu Dung đã uống bát trà gừng bị bỏ thuốc. Lục Vạn Lý đã vào phòng cô ấy. Ôi chao, sốc vậy. Vậy chúng ta mau đi Bắc Giang thôi, đi thôi. Đúng. Không phải. Anh cả, Bắc Giang Diệp Hữu Dung. Sao anh lại vui thế? Ai người chẳng phải từng kết hôn rồi sao? Bắc Giang rồi ly hôn, đuổi ra khỏi nhà, cưới Đảng Giảng về, bước lên đỉnh cao cuộc đời. Tôi có thể không vui sao? Tránh ra. Kế hoạch của tôi là
Tối nay sẽ đưa Vân Vãn Vãn đã bị hạ thuốc lên giường. Chỉ cần cô ta không còn trong trắng thì Lục Minh Tu đương nhiên sẽ không cưới cô ta. Một kế hoạch kín kẽ đến vậy mà cũng bị cô phá hỏng. Tôi cần cô để làm gì chứ? Thuốc là do anh bỏ vào, anh tự để lộ sơ hở, lại còn đổ lỗi cho tôi. Cô còn dám cãi lời tôi à? Kế hoạch của tôi hết lần này đến lần khác đều bị cô phá hỏng. Nếu không phải tại cô thì tập đoàn Lục Thị đã là của tôi từ lâu rồi. Anh... Nóng quá. Đưa cho tôi. Không ngủ được với Vân Vãn Vãn, ngủ với cô cũng như nhau thôi. Ôi, đến sớm quá rồi. Nếu đến muộn thêm một lúc nữa thì quần áo của hai người này đã cởi sạch rồi. Bảo Bảo, trẻ con không được nhìn đâu nhé. Minh Diễn, mau đưa Bảo Bảo đi. Được rồi, đúng, cháu không cần. Tôi muốn hóng chuyện. Cô Diệp, giá mà cô nói sớm là cô đã có người mình thích. Nhưng mà ánh mắt của cô đúng là chẳng ra sao cả. Lại đi thích một đứa con ngoài giá thú như thế này. Sau này cậu ta ấy cũng chẳng thể cho cô một danh phận đâu. Để tôi bấm ngón tay tính thử nhé. Tên Lục Vạn Lý này sau khi kết hôn ấy mà còn có khuynh hướng bạo hành gia đình nữa. Nhưng cô thích là được rồi. Tôi chỉ đành tôn trọng và chúc phúc thôi. Tiện Nhan, tôi có lòng tốt nhắc nhở cô. Sao cô còn chửi người ta nữa vậy? Con trai, ba. Sao ba lại đến đây? Nếu tôi còn không đến thì Vạn Lý nhà tôi đã bị các người bắt nạt thành ra thế nào rồi? Ông già này, sao ông còn bênh vực người này vậy? Tôi đã nói với ông rồi mà, cậu ta không phải con trai ông. Có phải ông đã bị cậu ta bỏ bùa gì rồi không? Đưa tay ra cho tôi xem. Ba, đừng nghe cô ta. Cô ta vẫn luôn xúi giục phá hoại quan hệ huyết thống của chúng ta. Vân Vãn Vãn, chuyện nhà chúng tôi chưa đến lượt cô lên tiếng đâu. Ai nói con dâu tôi không được quản chứ? Ai nói con dâu tôi không có tư cách quản chứ? Phu nhân, khá lắm Lục Văn Đức. Ông còn dám che chở cho đứa con riêng này à? Không, tôi thấy ông chán sống rồi đấy. Nhẹ tay thôi. Để tôi dạy dỗ ông cho ra trò. Đến lúc này rồi mà ông vẫn còn che chở cho nó. Đã nói nó không phải con ruột của ông rồi. Ông ngốc à? Đồ ngốc này. Lão già khốn, tôi dạy dỗ ông. Ai người chạy cái gì? Chết đi, lão già khốn. Vẫn phải là mẹ chúng ta. Người phụ nữ Diệp Hữu Dung này coi như không thể trông cậy được rồi. Xem ra chỉ có thể dựa vào bản thân tôi thôi. Bảo Bảo, lực thế này được không? Không tệ. Bảo Bảo, dạy lực của chú thế nào cũng không tệ. Khá dễ chịu, vậy cháu có thể giúp chú xem thử. Chân mệnh thiên nữ của chú khi nào mới xuất hiện không? Ba, còn cô nữa. Được rồi, cháu sẽ xem giúp mọi người vậy. Có kết quả rồi. Không ổn rồi, tôi không còn chân mệnh thiên nữ nữa. Không phải là ông nội xảy ra chuyện rồi. Được rồi, chữ còn chưa ký mà. Đừng làm chết ba tôi. Con trai à, ba đối xử với con tốt như vậy. Tại sao con lại đối xử với ba như thế? Đối xử với tôi tốt như vậy, vậy tại sao không giao tập đoàn Lục Thị cho tôi? Tập đoàn Lục Thị nằm trong tay anh cả của con. Ba cũng đâu còn cách nào khác. Vậy thì con sẽ xử lý chết anh ta. Sau khi anh ta chết, tập đoàn Lục sẽ là của con, đúng không? Con trai. Ai đứa là anh em ruột thịt mà. Sao lại phải huynh đệ tương tàn chứ? Lần trước trong hôn lễ, con đã tìm vị đại sư Miêu Cương gì đó đến gây rối. Kết quả thì sao? Con suýt bị người ta đánh chết ngay tại hiện trường. Anh cả con còn không truy cứu trách nhiệm của con. Sao bây giờ con lại lấy oán báo ơn vậy? Đừng nhắc đến người phụ nữ Vân Vãn Vãn đó với con. Cô ta dùng cổ trùng cắn con, hại con phải nằm viện suốt nửa tháng. Mối thù này con nhất định phải trả. Con nhất định phải xử lý Lục Minh Tu, cả Vân Vãn Vãn và đứa con gái nhỏ của cô ta. Con cũng sẽ diệt trừ cùng một thể.
Oan oan tương báo đến bao giờ mới dứt đây? Con không đấu lại bọn họ đâu. Dừng tay đi. Dừng tay lại. Không dừng lại được nữa rồi. Nhìn xem đây là gì. Con đã sửa di chúc của ba. Tại sao? Tại sao vậy? Tại sao? Ông đã có lỗi với mẹ tôi và tôi quá nhiều rồi. Chỉ cần ông ghi rõ trong di chúc trao tập đoàn Lục Thị cho tôi, như vậy tôi mới có tư cách tranh giành với Lục Minh Tu. Mày định ra tay chính ba ruột của mình sao? Ai nói với ông rằng tôi là con ruột của ông? Ai nói với ông rằng tôi là con ruột của ông? Con trai, chúng ta đã làm xét nghiệm ADN ba con rồi mà. Con chính là con ruột của ba mà. Cô bé ở lễ cưới đã nói rất rõ rồi. Tôi không phải con ruột của ông. Mẹ tôi ấy mà đã cắm sừng ông. Không. Sao vậy? Sao không nói gì nữa? Không nói gì cũng vô ích thôi. Mau ký di chúc đi, để tôi còn tiễn ông lên đường. Được, tôi ký. Thế nào, gọi được chưa? Em gọi mãi, không ai nghe máy, không gọi được. Bảo Bảo, thế nào rồi? Đã tính ra ông nội đang ở đâu chưa? Nhà xưởng cũ nát. Biết ở đâu rồi. Đi, chúng ta mau đi thôi. Lại xong rồi, tất cả bị lộ rồi. Vân Vãn Giảng, tôi sẽ không tha cho cô và con gái cô. Cô không tha cho ai? Mẹ. Sao mẹ lại ở đây? Đừng gọi tôi là mẹ. Đừng tưởng tôi không biết trước đây cô đã làm những gì trước khi tôi báo cảnh sát. Mau đi đi. Mẹ. Vân là con gái ruột của anh Minh Tu, là cháu gái ruột của mẹ đấy. Đến lúc này rồi mà cô còn muốn lừa tôi sao? Tôi đã sớm sai người lấy tóc của Vân Dân và Bảo Bảo đi làm xét nghiệm. Bảo Bảo mới là con của Minh Tu. Không thể nào, nhất định là bọn họ đã làm giả rồi. Diệp Hữu Dung, tôi cảnh cáo cô, tốt nhất cô nên tránh xa Minh Tu và ra khỏi tầm mắt của Vãn Giảng. Nếu không, tôi không ngại đưa cô vào tù đâu. Mẹ. Đi thôi. Đồ già khốn. Lần này ông lại sảng khoái thật đấy. Con trai, nhân lúc con vẫn còn cơ hội lựa chọn, ta không muốn con lầm đường lạc lối, cứ sai lầm nối tiếp sai lầm. Tôi đã nói rồi, tôi không phải con ruột của ông. Sao ông vẫn không hiểu vậy? Ta đã nhìn con lớn lên từ nhỏ. Từ khi con bập bẹ học nói đến lúc chập chững tập đi, ta đã ở bên con trong từng bước trưởng thành. Dù con không phải con trai ruột của ta, thì so với con trai ruột có gì khác biệt chứ? Con nghĩ ta ngốc à? Con nghĩ ta không biết sao? Ta biết hết đấy. Thì sao nào? Ta đã nhận định con chính là con trai của ta. Trước đây đã nhận, bây giờ vẫn nhận, sau này cũng phải nhận. Lão già khốn, đừng tưởng mày giở trò này với tao thì tao sẽ để mày sống. Hôm nay mày nhất định phải chết. Chỉ khi mày chết, tao mới có thể tranh giành với anh cả. Con trai, chỉ cần ta không chết, ta có thể đảm bảo cả đời con cơm no áo ấm. Không phải lo nghĩ nếu con xử lý ta thì nửa đời còn lại của con coi như tiêu tan. Con không nghĩ cho ta thì cũng phải nghĩ cho mẹ con chứ. Nói nhiều cũng vô ích. Tên đã lên dây, không thể không bắn. Không. Đưa hắn lên đường, không. Dừng tay. Ba đừng sợ, bọn con đến cứu ba đây. Xử lý hắn cho tao. Xử lý hắn cho tao.
Lục Vạn Lý, mày không chạy thoát đâu. Dựa vào cái gì chứ? Dựa vào đâu mà mày chẳng làm gì cả, lại có được tất cả, còn tao thì không được. Dù tôi có cố gắng thế nào, thì cuối cùng tôi vẫn trắng tay. Vì anh tham lam vô độ, không biết phấn đấu. Lục Vạn Lý, anh bị tình nghi bắt cóc và mưu sát, đi với chúng tôi một chuyến. Bắt hắn lại, tên đại ác nhân. Ba không sao chứ? Vạn Lý sẽ thế nào đây? Ba đừng lo cho nó nữa. Nó đã làm đủ chuyện xấu, phần đời còn lại sẽ ở trong tù. Nhưng mà, ba, chân của ta. Khỏi rồi, ba hả? Con đưa ba đến bệnh viện trước. Nào. Có chuyện gì vậy mẹ? Ngồi xuống đi. Hôm qua ông nội gọi điện đến giục cưới. Con với Vãn Vãn ấy, năm nay nhất định phải cưới cho xong. Ấy gì mà ác? Từ giờ đến Tết còn chưa đầy 1 tháng nữa thôi. Chúng ta phải mau chóng chuẩn bị thôi. Này, Vãn Vãn không thể đồng ý đâu nhỉ. Chúng ta cứ việc chuẩn bị trước, còn lại thì phải trông vào chính con thôi. Cố lên anh trai. Cố lên. Trông cậy vào ba đấy nhé. Cố lên. Thiệp mời, xe cưới, pháo cưới. Còn có bộ tam kim nữa. Tam kim thì không được. Thập kim. Đám cưới nhiều nhất cũng chỉ có ngũ kim thôi. 10 món vàng của mẹ thì người ta đeo kiểu gì đây? Sao lại không được chứ? Dây chuyền, bông tai, nhẫn, vòng tay, lắc chân. Mỗi ngón tay đều phải đeo một chiếc. Là con dâu nhà họ Lục, thể diện nhất định phải có. Muốn loại vàng ròng 24K, đặt ruột. Mẹ ơi, cái này phải nặng bao nhiêu đây? Không sao, coi như giảm cân con ghi lại. Đi. Vợ con mau lên. Đi đo xem trên người Vãn Vãn kích thước từng bộ phận. Mau đi, được. Tên xấu, ngươi muốn chết à? Trên lầu đang mổ heo à? Anh không sao chứ? Em muốn ăn đòn phải không? Đừng chạm vào anh. Đồ mất mặt. Bảo, chẳng phải con nói mẹ con ngủ có sấm đánh cũng không tỉnh sao? Sao cô ấy lại? Ý là ngủ buổi tối, không tính ngủ trưa. Không sao. Về màn cầu hôn lần này, em đã lên 2 kế hoạch. Kế hoạch A, giam cầm. Kế hoạch B, cắt đứt mọi mối quan hệ. Anh, thế thì không được đâu nhé. Người nhà họ Lục chúng ta làm gì cũng theo pháp luật. Không được anh cả. Hãy tin em. Lần này em chắc chắn đáng tin. Chắc chắn luôn. Xin lỗi anh cả nhé. Em không cố ý đâu. Kế hoạch A, giấu nhẫn trong bánh kem. Cốt yếu là phải khiến người ta bất ngờ. Mau ngồi đi. Hôm nay có ai sinh nhật sao? Hôm nay không phải sinh nhật của em. Có phải anh đã nhớ nhầm sinh nhật của người phụ nữ khác không? Anh không có. Em nghe anh giải thích đã. Vãn Vãn, đồ đàn ông tồi, chịu chết đi. Nghe anh giải thích đã. Sao anh không nói sớm là kỷ niệm 7 năm của chúng ta chứ? Không sao. Chúng ta ăn bánh đi. Được. Mau nếm thử đi. Có ngon không? Ngon. Em, có ăn phải thứ gì không? Thứ gì cơ? Chính là một thứ cứng ấy. Có. Sao vậy? Là kẹo à? Em nuốt xuống rồi. Em nuốt xuống rồi sao? Cái gì? Nuốt rồi á? Mọi người đang lo lắng chuyện gì vậy? Mau đến bệnh viện đi. Anh trai, lần này anh nhất định phải tin em. Phải biết rằng khi con người đi vệ sinh là lúc yếu đuối nhất. Tỷ lệ cầu hôn thành công 100%.
Cố lên, anh cả, cố lên, con trai, cố lên, ba yêu. Cố lên, Lục Minh Tu. Đều tại miếng bánh hôm qua. Bụng tôi. Anh đang làm gì vậy? Giảng Vãn, em có đồng ý lấy anh không? Anh trai, em đang đi vệ sinh. Nếu em không đồng ý với anh, thì anh sẽ không đứng dậy đâu. Anh trai, em đang đi vệ sinh. Ai lại cầu hôn trong nhà vệ sinh chứ? Anh mau ra ngoài đi, được không? Em có đồng ý với anh không? Nếu em không đồng ý với anh, thì anh sẽ... Không đưa giấy cho em tự liệu đi. Em đồng ý lấy anh, đưa giấy cho em đi. Thật sao? Anh sẽ đeo vào cho em. Em tự đeo được, để em tự đeo. Anh đưa giấy cho em trước đi, để anh đeo cho em. Giảng Vãn, em tiếp tục đi. Anh ra ngoài trước đây. Giết người là phạm pháp đấy. Giết người là phạm pháp đấy. Cầu hôn thành công rồi. Em đã bảo nghe em thì chắc chắn không sai mà. Cuối cùng tôi cũng cầu hôn thành công rồi. Lục Minh Tu, tôi sẽ không tha cho anh đâu. Mau đi thôi. Mẹ, làm vậy có đúng không? Hôm nay chị dâu con là quan trọng nhất. Nghe lời chị dâu con đi. Chủ yếu là chị dâu thấy 10 món vàng nặng quá. Vậy, vì ai sẽ đeo 10 món vàng đó? Anh chuẩn bị xong rồi. Đi thôi, đi kết hôn nào.